Lâm Phàm, Ngựa Cương Chiến Thần. Y Tuyết, Tô Y Tuyết, trưởng nữ Tô gia. Lâm Phàm, Lâm Phàm cứu em. Lâm Phàm, lấy mạng hắn. Hay cho một kẻ đệ nhất thiên hạ. Ngựa Cương Chiến Thần, ẩn mình giang hồ nhiều năm, vậy mà vẫn đáng sợ đến thế. Ngay cả sát thủ số 1 ám ảnh cũng có thể mời đến. Nói đi, rốt cuộc là ai muốn lấy mạng ta? Muốn biết sao? Vậy thì xuống gặp Diêm Vương mà hỏi đi. Nói ra đi, rốt cuộc là ai muốn lấy mạng ta? Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Lâm Phàm, cứu em. Tiểu xảo vặt, ngươi nghĩ có thể làm ta bị thương sao? Có làm ngươi bị thương được hay không? Còn chưa chắc đâu. Thập hương nhuyễn cân tán, người hạ độc từ khi nào? Cái này thì nên hỏi người vợ tốt của ngươi ấy. Tại sao? Lâm Phàm, anh đừng trách em. Để trả hết nợ cho em trai em đành phải hy sinh anh thôi. Tô Y Tuyết, vì em đã cứu anh nên anh đối với em răm rắp nghe lời. Cho dù em là một kẻ chỉ biết giúp đỡ em trai của mình, tất cả yêu cầu của em trai em anh đều đáp ứng. Không ngờ em lại vì cái tên em trai vô dụng đó của em mà không tiếc hãm hại anh. Hôm nay dù tôi có mất mạng, tôi cũng sẽ lấy mạng hết lũ kiến hôi như các người. Không phải tôi hại, là do chính anh kỹ năng không bằng người khác. Nếu cho tôi thêm một lần được sống lại, tôi nhất định sẽ tìm ra kẻ đã sát hại mẹ tôi. Mình thật sự đã trở về rồi. Lâm Phàm, anh phát điên gì vậy? Em trai em sắp kết hôn rồi. Bây giờ anh đã cưới em rồi, thì số tiền sính lễ này anh phải chi ra là điều đương nhiên. Trung Linh, các người đã đòi 1 triệu rồi, lại đòi thêm 5 triệu nữa. Có phải hơi làm khó anh ấy quá rồi không? Trung Linh cũng thật đáng thương, để chữa bệnh cho mẹ lại gả cho một kẻ không bằng cầm thú như vậy. Cầm miệng lại cho tôi. Tiền sính lễ cô đã cầm hết để chữa bệnh cho mẹ cô rồi. Cô có tư cách gì mà nói? Tiền sính lễ tôi chỉ lấy 20 vạn. Số tiền còn lại tôi không hề lấy. Tôi nói cho cô biết, nếu như tôi đã đưa tiền cho cô, vậy cô chính là vợ tôi. Sau này đàn ông nói chuyện mà cô còn dám xen vào, tôi sẽ đánh cô mất mạng. Lâm Phàm, anh điên rồi sao? Anh dám đánh tôi? Loại người như anh chỉ biết ngửa tay xin tiền chị gái. Tôi đánh anh vẫn còn nhẹ đấy. Nó là em trai tôi, anh cưới tôi, vậy nó cũng là em trai anh. Sau này nó mua xe mua nhà, anh phải bỏ tiền ra. Có vấn đề gì sao? Ai nói tôi muốn cưới cô? Anh nói gì cơ? Người tôi muốn cưới là cô ấy. Lâm Phàm, anh điên rồi sao? Ban đầu anh đã mặt dày, nhất quyết muốn cưới tôi. Bây giờ anh hủy hôn trước mặt mọi người cũng thôi đi, anh còn muốn cưới vợ của em trai tôi. Cô đừng để thằng em trai này của cô hại người khác nữa. Còn cô nữa, ban đầu tôi đúng là mù mắt, lại cưới phải cô, một người sẽ vì thằng em trai vô dụng này của cô mà hại chồng mình mất mạng. Anh đang nói linh tinh gì vậy? Tôi hại anh khi nào? Bây giờ thì không, nhưng sau này sẽ có. Tô Y Tuyết, nếu như tôi đã được sống lại,
sẽ không để mặc cho cô tùy tiện làm bừa nữa. Tôi biết cô là vì muốn chữa bệnh cho mẹ cô nên mới đồng ý lời cầu hôn này. Nhưng bây giờ tôi cưới cô, tiền tôi sẽ giúp cô chi trả. Thật sao? Tôi chưa bao giờ nói dối. Chỉ cần cô đồng ý. Tôi đồng ý. Anh lấy tiền của tôi, lại còn muốn cưới vị hôn thê của tôi nữa đúng không? Tiền của anh sao? Tên vô dụng như anh có lấy ra nổi 1 triệu tệ không? Tô ra các người có tư cách gì mà đòi thêm 5 triệu tiền sính lễ? Y Tuyết nhà chúng tôi là một trong tứ đại mỹ nhân của Thanh Châu. Các phú hào theo đuổi con bé, xếp hàng từ nhà chúng tôi ra đến tận ngoài tỉnh. Ban đầu nếu không phải anh nói, chuyện gì cũng đồng ý. Làm sao tôi có thể gả con gái bảo bối của mình cho cái đồ vô dụng như anh được? Chẳng lẽ không phải vì con gái cô thanh danh hỗn loạn nên mới tìm đến tôi sao? Anh đang nói linh tinh gì vậy? Ban đầu tôi đúng là mù mắt. Tôi cứ nghĩ mình cưới được một người tốt bụng để báo đáp ân tình, không ngờ lại là vô thường đến đòi mạng tôi. Lâm Phàm, bây giờ anh đi là muốn làm tôi mất mặt trước mọi người sao? Liên quan gì đến tôi chứ? Anh Lâm Phàm, anh vừa nãy nói là thật sao? Tôi chỉ không ưa bộ mặt của đám tiểu nhân đó thôi, nên giúp cô thôi. Số tiền này cô cầm lấy cứu mẹ cô đi. Cảm ơn anh, vậy tôi xin nhận số tiền này. Sau này tôi nhất định sẽ trả lại anh. Vậy tôi đi trước đây. Alo, thông báo cho Ngự Cương Thần Điện, ta đã trở về. Ngự Cương Chiến Thần hôm nay cuối cùng cũng đã trở về. Mau chóng cùng ta đi nghênh đón ngài ấy. Mẹ có nghe nói chưa? Vừa nãy có người ở Đông Phương Hoa Viên đã chi 50 triệu mua một căn biệt thự. Cái gì? Đông Phương Hoa Viên, một căn biệt thự ở đó phải hơn 50 triệu. Người có thể mua đứt bằng tiền mặt, chắc chắn có tài sản hàng tỷ trở lên. Y Tuyết, con mau đi đi. Có lẽ vị phú thương đó vẫn còn ở đó, con vẫn còn cơ hội. Con với người ta có quen biết gì đâu. Làm sao người ta có thể trực tiếp để ý đến con được? Con là một trong tứ đại mỹ nhân của Thanh Châu mà. Tên đàn ông nào mà chẳng thèm muốn chảy nước dãi. Mẹ sinh con ra xinh đẹp như vậy, chẳng phải là muốn có một ngày con có thể câu được một chàng rể vàng về cho mẹ sao? Đúng vậy chị. Hồi đó để chị gả cho cái tên vô dụng không ra gì đó, chẳng phải là vì chút tiền sính lễ đó sao? Kết quả thì sao? Chị ngay cả hắn cũng không giữ được. Em không quan tâm, lần này chị phải câu được một con rùa vàng. Thôi được rồi, bằng không sau này đừng hòng bước chân vào cửa Tô gia ta nữa. Con biết rồi. Là kẻ ảo tưởng sức mạnh. Người đâu? Lấy mạng hắn cho ta, rồi theo ta nghênh đón Trấn Nam Vương. Phòng kinh doanh Đông Phương Hoa Viên. Tiền Quân, người to gan thật đấy. Trấn Nam Vương, sao ngài lại đến đây? Thuộc hạ Mộ Vũ Mặc, tham kiến Ngự Cương Chiến Thần. Ti chức Hướng Vấn Thiên, tham kiến Ngự Cương Chiến Thần. Ngự Cương Chiến Thần sao? Chính là vị được xưng là thần thánh giáng trần Ngự Cương Chiến Thần sao? Tên vô dụng, mắt chó của ngươi mù rồi sao? Hướng Vấn Thiên, ngươi ngay cả chó dưới trướng của mình cũng không quản được. Xem ra vị trí Trấn Nam Vương này đã đến lúc đổi người khác rồi. Ti chức quản người không tốt, xin được xử lý ngay bây giờ. Nào, đem mấy người bọn chúng xuống cho ta. Này, không được. Chiến thần đại nhân, tôi sai rồi. Chiến thần đại nhân, chiến thần đại nhân. Ti chức đang chuẩn bị một yến tiệc thịnh soạn ở Thanh Châu, kính mong đại nhân có thể nể mặt đến dự. Một là để ti chức chuộc tội quản người không tốt. Ngươi nói là hội nghị thường niên của Nam Châu dưới quyền ngươi sao? Chính xác. Được, ta sẽ đến dự tiệc đúng giờ. Tạ ơn đại nhân. Cô không được đi đâu cả, đi theo tôi. Đừng động vào tôi, dừng tay. Thằng nhóc thối, anh dám quay lại sao? Không muốn mất mạng thì cút ngay cho tôi.
cướp vợ tôi, hại tôi ra nông nỗi này. Tôi còn chưa tìm anh mà anh đã tự đến rồi. Tôi chán sống sao? Được, anh cứ đợi đấy. Các người, tất cả cứ đợi đấy cho tôi. Gì? Không sao cả. Dì, cháu đã sắp xếp bác sĩ cho dì rồi. Dì đợi vài ngày nữa là có thể phẫu thuật được rồi. Anh Lâm Phàm, cảm ơn anh. Không có gì đâu. Dì, cháu nghe nói sau khi dì làm thủ tục phẫu thuật xong đã bán cả căn nhà đi rồi. Đây là một căn biệt thự ở Đông Phương Hoa Viên. Đợi dì xuất viện thì dọn qua đó ở nhé. Không được, quá quý giá, không thể nhận được. Trung Linh đã giúp cháu, dì cứ nhận đi. Anh Lâm Phàm, thật sự không cần đâu. Em chỉ là ở buổi tiệc giúp anh nói vài câu thôi, không tính là giúp đỡ gì đâu. Hơn nữa anh đã giúp em rất nhiều rồi. Đồ quý giá như vậy em không thể nhận được. Em đã giúp anh nói chuyện như vậy ở buổi tiệc, khiến em bị đánh. Em không nhận lấy, anh thật sự cảm thấy áy náy lắm. Em thật sự không thể nhận được, cái này quá quý giá rồi. Được rồi, vậy khi nào hai người cần thì cứ liên hệ với anh nhé. Anh nhất định sẽ đến. Anh còn có việc phải đi trước đây. Con gái, Lâm Phàm là một người đàn ông tốt đấy. Con phải nắm giữ thật tốt đấy nhé. Con không xứng với anh ấy. Cố gắng thật nhiều để xứng đáng đi con. Lâm tiên sinh, Trấn Nam Vương tiên sinh đã sắp xếp lối đi VIP cho ngài. Xin mời đi theo tôi. Không cần đâu, ta cứ đi lối bình thường là được rồi. Quả nhiên là phong thái chỉ Trấn Nam Vương mới có. Phó thiếu gia, cảm ơn anh đã đưa em đến tham dự yến tiệc. Qua đêm nay, Trấn Nam Vương sẽ tuyên bố phó gia chúng tôi sẽ gia nhập dưới trướng của ngài ấy. Yên tâm, đã là người của tôi sẽ không bạc đãi em đâu. Chào phó thiếu gia. Phó thiếu gia, nghe nói ngài sắp gia nhập dưới trướng Trấn Nam Vương. Thật đáng chúc mừng. Đúng vậy, phó gia từ nay về sau sẽ một bước lên mây rồi. Sau này phải nâng đỡ chúng tôi nữa đó. Đúng vậy, chúng ta cùng nâng ly chúc phó thiếu gia. Nào, các vị khách sáo rồi. Phó gia chúng tôi dù có mạnh đến đâu cũng không thể sánh bằng tam đại thế gia Lục Nam được. Đây chẳng phải là Tô Y Tuyết, Tô tiểu thư sao? Đúng vậy. Đây chẳng phải là một trong tứ đại mỹ nhân Thanh Châu sao? Tôi đã bảo mà. Thảo nào hôm nay phó thiếu gia mặt mày rạng rỡ. Thì ra bên cạnh có người đẹp bầu bạn thế này. Khách sáo rồi, Y Tuyết. Mau nâng ly chúc ba vị gia chủ một chén đi. Vâng. Lâm Phàm, quả nhiên là anh. Sao anh lại ở đây? Vậy cô thì sao lại ở đây? Leo lên cành cao rồi sao? Anh nói linh tinh gì vậy? Anh đã đánh em trai tôi bị thương. Sao bây giờ lại như không có chuyện gì vậy? Bắt nạt thiếu nữ, đánh người phụ nữ bệnh tật bị thương, chẳng lẽ tôi không nên dạy dỗ hắn sao? Anh, Y Tuyết, hắn là ai? Hắn chính là vị hôn phu trước đây của em. Thì ra anh chính là tên vô dụng, còn cóc ghẻ muốn ăn thịt thiên nga đó hả? Chỉ là con vịt mà còn vọng tưởng biến thành thiên nga. Là anh hủy hôn ngay tại hôn lễ, lại cướp mất vị hôn thê của em trai tôi. Bây giờ còn đánh em trai tôi bị thương. Anh có tư cách gì mà nói tôi ở đây chứ? Khi đó đồng ý gả cho tôi, đã nói là 1 triệu tiền sính lễ. Kết quả đến ngày cưới, cô lại đòi thêm 5 triệu tiền sính lễ. Một người trơ trẽn như cô cũng xứng để tôi cưới sao? Còn nữa, cô luôn nuông chiều em trai mình, khiến nó hình thành tính cách ngông cuồng hống hách. Em trai cô không chỉ ra tay đánh người, mà còn đánh bị thương. Mẹ của Trung Linh đang bệnh nặng. Tôi dạy dỗ hắn như vậy đã là nhẹ rồi. Nếu là trước đây, tôi đã treo hắn lên tường thành từ lâu rồi. Tôi là một trong tứ đại mỹ nhân Thanh Châu đó.
Tiền sính lễ chỉ đòi anh 6 triệu. Đó đã là đề cao anh rồi. Một tên nghèo kiết xác lấy 6 triệu để cưới Y Tuyết, một trong tứ đại mỹ nhân Thanh Châu. Có biết đây đã là phúc phận lớn lao của anh rồi không? Tô Y Tuyết, cô không quên chứ? Khi cô sa đọa ăn chơi khắp nơi, không ai muốn cưới cô. Em trai cô lại đang cần tiền gấp để kết hôn. Nếu không, cô sẽ đồng ý gả cho tôi sao? Nói nhảm gì vậy? Người trong ảnh hoàn toàn không phải tôi. Cô vui là được. Lâm Phàm, loại hạ đẳng như anh làm sao mà vào được đây? Đúng, đây là yến tiệc của trấn Nam Vương đấy. Loại người địa vị thấp kém như anh làm sao có tư cách vào đây? Chắc là lẻn vào phải không? Dám cả gan lẻn vào yến tiệc của trấn Nam Vương, gan lớn thật đấy. Mau cút đi, nếu không đừng trách chúng tôi không khách khí. Các người có biết không, là trấn Nam Vương đích thân mời tôi đến. Tôi khinh, anh có thân phận gì? Cũng xứng để trấn Nam Vương mời anh sao? Mau rời đi. Lát nữa nếu trấn Nam Vương đến, anh có 10 cái mạng cũng không đủ tạ tội đâu. Loại người như các người hoàn toàn không có tư cách đuổi tôi ra ngoài. Từ xa đã nghe thấy ở đây có một tên vô danh tiểu tốt đang nói năng ngông cuồng. Nếu phó thiếu gia không đủ tư cách, vậy thêm Chu gia ở Nam Hải của tôi có đủ tư cách không? Tính cả Tế gia ở Đông Thành của tôi thì sao? Và cả Kim gia ở Tô Châu của tôi nữa, bây giờ đủ tư cách rồi chứ? Bọn phàm nhân các người, cho dù có gom cát thành tháp, trước mặt ta cũng chỉ trong chốc lát hóa thành cho bụi mà thôi. Lâm Phàm, anh có biết ba vị này không? Đó là gia chủ của các thế gia danh tiếng nhất Lục Nam. Ở Lục Nam đều là những tồn tại như trời vậy. Cái loại hạ đẳng như anh còn dám ở đây nói nhảm, đúng là không biết điều. Mấy người bọn họ cũng coi là trời sao. Trước mặt ta, bọn họ chẳng qua chỉ là ếch ngồi đáy giếng, loại kiến hôi mà thôi. Hỗn xược. Phó gia chúng ta sắp gia nhập dưới trướng trấn Nam Vương. Đó chính là chiến tướng số 1 Lục Nam, đã nắm giữ huyết mạch kinh tế. Anh còn dám nói nhảm nữa, tôi sẽ bẩm báo trấn Nam Vương, nhất định phải khiến anh tan xương nát thịt. Yến tiệc lần này còn có một nhân vật càng cao quý hơn sắp đến. Nếu có thể được ngài ấy trọng dụng, nhất định sẽ trở thành người có quyền lực của Long Quốc. Nếu mượn được ngọn gió đông này, có thể leo lên đỉnh cao của Long Quốc, vậy thì nhìn khắp Lục Nam sẽ là dưới một người, trên vạn người. Bọn phàm nhân các người hoàn toàn không lọt vào mắt xanh của vị đại nhân vật đó đâu. Thằng nhóc thối này còn dám ở đây nói nhảm. Mau cút đi, nếu không chúng tôi thật sự ra tay đấy. Nói nhảm với hắn làm gì? Cứ bảo người đuổi hắn ra ngoài là được. Người đâu? Đem tên điên này đuổi ra ngoài cho ta. Ngươi mù mắt chó rồi sao? Dám bất kính với khách quý. Cô là ai? Chúng tôi đang trục xuất tên có thái độ ngông cuồng này. Kẻ bất kính với các gia chủ. Liên quan gì đến cô? Đây là thủ phú Thanh Châu, gia chủ Mộ gia, Mộ Vũ Mặc, Mộ đại tiểu thư. Người này là ai khiến đường đường là thủ phú Thanh Châu như cô phải lên tiếng vì hắn? Hắn đương nhiên là một tồn tại mà các người không thể nào với tới được. Hoang đường. Tam đại thế gia chúng ta đã tọa trấn Lục Nam hơn 100 năm, nền tảng vững chắc. Không phải quý tộc Long Quốc thì không thể lay chuyển. Chẳng lẽ hắn ta là quý tộc nào đó của Long Quốc sao? Hắn ta chẳng qua chỉ là một người không có nổi tiền sính lễ, làm công bình thường, thì làm sao có thể là quý tộc Long Quốc được chứ? Quý tộc Long Quốc cũng không xứng để sánh vai. Nếu đã không phải quý tộc, vậy thì làm gì có chuyện trèo cao? Huống hồ đây là yến tiệc của trấn Nam Vương. Thử hỏi ai có thể trong yến tiệc này áp đảo trấn Nam Vương? Các người có biết không, yến tiệc lần này chính là Hướng Vấn Thiên đích thân tổ chức cho ta đó. Còn dám ở đây nói bậy. Vũ Mặc, người gọi điện thoại bảo Hướng Vấn Thiên đến đây, để bọn họ mất mạng một cách rõ ràng. Vâng, ta xem hôm nay ai dám động vào hắn. Bái kiến trấn Nam Vương đại nhân. Trấn Nam Vương bây giờ đã đến rồi, anh muốn đi cũng không đi được nữa đâu. Trấn Nam Vương đại nhân chính là kẻ không biết điều này, dám xông vào yến tiệc lại còn nói lời bất kính với ngài. Chúng tôi đang định tại chỗ loại bỏ hắn để làm gương cho kẻ khác.
Thuộc hạ hướng Vấn Thiên bái kiến đại nhân. Chuyện gì thế này? Trấn Nam Vương đại nhân, thống lĩnh Lục Nam, tất cả thế gia Nam Châu, còn có quyền lực kinh tế lớn. Trấn Nam Vương, ngươi thật uy vũ. Thuộc hạ không dám, đây là do con cháu ngoan của ngươi nói đấy. Dù sao hắn cũng đã quy phục dưới trướng ngươi rồi. Nếu sau này hắn thăng tiến thì hắn chính là thuộc hạ Trấn Nam Vương ngươi, dưới một người trên vạn người đó. Đồ khốn nạn nhà ngươi, ngươi chẳng qua chỉ là một con chó trong phủ Trấn Nam Vương ta, sao dám ở trước mặt vị đại nhân này mà nói ra những lời ngông cuồng như vậy? Trấn Nam Vương đại nhân, hắn là đại nhân có thân phận gì? Không đến lượt các người chất vấn. Ngươi vừa nãy không phải đã nói muốn loại bỏ ta và cả Mộ gia nữa sao? Tôi thật sự không biết ngài có thân phận tôn quý. Xin ngài tha cho tôi. Trấn Nam Vương, xin ngài cho tôi một cơ hội nữa. Cút. Còn các ngươi, những kẻ đã hùa theo Phó Gia Thành như vậy, hôm nay ta sẽ thanh trừ tất cả các ngươi. Chu gia ở Nam Hải không biết thân phận của Lâm tiên sinh cao quý, đã đắc tội rất nhiều, xin hãy tha thứ. Tề gia chúng tôi cũng vậy, không biết thân phận của Lâm tiên sinh cao quý, xin lỗi lần nữa, cầu xin tha thứ. Kim gia ở Tô Châu không biết thân phận của Lâm tiên sinh cao quý, cầu xin tha thứ. Lâm Phàm, rốt cuộc anh là ai? Tôi chẳng qua chỉ là một mạng người. Ban đầu cô đã cứu tôi một mạng, tôi muốn báo đáp ân tình, nhưng tôi không ngờ Tô gia các người lại lòng tham không đáy, tham lam phú quý. Tôi chỉ là một kẻ ngốc bị ép hủy hôn, chẳng phải các người đều biết sao? Ngay cả Trấn Nam Vương đại nhân cũng phải cung kính với anh. Anh tuyệt đối không phải người bình thường. Anh giấu tôi thân phận của mình, lại còn trách tôi đòi thêm tiền sính lễ của anh. Ân tình có thể báo đáp, lòng người khó dò, tôi cũng chỉ là nhìn thấu mà thôi. Tô Y Tuyết, cô vì sự tham lam của mình mà bỏ lỡ khối tài sản khổng lồ này, cô hối hận rồi sao? Tôi thân là chị cả trong nhà, tôi vì em trai mình mà mưu cầu một chút tiền tài thì có gì sai? Ngược lại, anh lại luôn giấu giếm thân phận của mình, bây giờ còn muốn trách tôi. Vô lý, đại nhân của chúng ta là để báo đáp ân tình mới tự hạ thấp thân phận để ở rể nhà ngươi, còn các ngươi tham lam vô độ, lại còn đổ lỗi cho sự thiển cận của mình lên đầu đại nhân. Quả thật là hết thuốc chữa. Tô Y Tuyết, đây là do chính cô nói. Giữa cô và tôi vốn dĩ không có bất kỳ liên quan nào. Nếu bây giờ cô còn dây dưa với tôi thì đừng trách tôi khiến cả Tô gia của cô biến mất khỏi Thanh Châu. Còn về phần các ngươi, Lâm tiên sinh, sự hiểu lầm vừa rồi đều là do người phụ nữ này và Phó Gia Thành gây ra. Mong Lâm tiên sinh tha thứ. Nếu Lâm tiên sinh không chê, Tề gia tôi có thể dâng tặng một căn biệt thự để cầu xin sự tha thứ của ngài. Kim gia chúng tôi cũng có thể dâng tặng chân bảo cho Lâm tiên sinh để cầu xin tha thứ. Thấy các người có thành ý như vậy, vậy thì ta sẽ thanh trừ tất cả các ngươi khỏi Lục Nam. Lâm tiên sinh, ngài đang đùa đấy hả? Ta không đùa. Lâm tiên sinh, nếu bồi thường chưa đủ, ngài cứ việc nói ra, chỉ cần chúng tôi có thể làm được, nhất định sẽ đáp ứng ngài. Ta không cần gì cả, ta chỉ muốn các ngươi biến mất khỏi Lục Nam. Lâm tiên sinh, hôm nay chúng tôi quả thật đã bị kẻ tiểu nhân che mắt, có thất lễ, nhưng ngài làm như vậy chẳng phải cũng quá đáng lắm sao? Lúc nãy các người muốn thanh trừ ta, chẳng phải nói rất dứt khoát sao? Sao bây giờ đến lượt ta lại có nhiều lý do như vậy? Chuyện vừa rồi quả thật là hiểu lầm, chúng tôi cũng đã nói sẵn lòng bồi thường. Ngài lại muốn tiêu diệt chúng tôi, chẳng phải ngài làm vậy là cắt đứt toàn bộ đường sống của tất cả các gia tộc quyền quý Lục Nam sao? Sao hả? Không được sao? Lâm tiên sinh, chúng tôi kính trọng ngài, gọi ngài một tiếng tiên sinh cũng là nể mặt. Trấn Nam Vương đại nhân, thế mà ngài lại muốn diệt sạch chúng tôi. Chúng tôi là những người đầu tiên không đồng ý. Lời của Lâm tiên sinh chính là mệnh lệnh tối cao. Các ngươi đắc tội với ngài ấy chính là đắc tội với ta, thì sẽ phải bị ta thanh trừ toàn bộ. Trấn Nam Vương đại nhân, ngài tuy cao quý là chủ của Nam Châu Lục Nam, nhưng chúng tôi cũng là những gia tộc trăm năm. Bây giờ ngài lại giúp đỡ một người ngoài, gây khó dễ cho các gia tộc chúng tôi. Chúng tôi tuyệt đối sẽ không đồng ý. Không đồng ý? Các ngươi đây là muốn đối đầu với ta sao? Chúng tôi chỉ là nói sự thật mà thôi. Chàng trai trẻ, hôm nay ở đây anh cũng chỉ là dựa dẫm chặt chẽ vào Trấn Nam Vương đại nhân. Mất đi sự che chở của Trấn Nam Vương đại nhân, anh là cái thá gì chứ? Lâm tiên sinh, tuổi trẻ hăng hái thì được, nhưng không thể phô trương. Anh mà cứ chèn ép các gia tộc chúng tôi như vậy, các gia tộc chúng tôi nhất định sẽ vùng lên phản kháng. Đến lúc đó, tất cả các gia tộc tập hợp lại với nhau, sức mạnh này anh không thể xem thường đâu. Các người cũng quá tự đề cao bản thân rồi, chẳng qua cũng chỉ là một mảnh Lục Nam mà thôi.
chỉ chiếm 3/10 của Long Quốc. Ngươi nhìn khắp Long Quốc mà xem, những gì ta muốn thanh trừ chẳng qua cũng chỉ là một phần nhỏ bé mà thôi. Lâm tiên sinh, đã cho các ngươi cơ hội cuối cùng rồi. Nếu vẫn còn cố chấp như vậy, chính là tự chặn đường sống của mình. Trấn Nam Vương đại nhân, chẳng lẽ ngài thật sự muốn vì người này mà đối đầu với toàn bộ gia tộc Lục Nam sao? Người này rốt cuộc là ai mà lại khiến Trấn Nam Vương đại nhân ngài trăm phương ngàn kế bảo vệ hắn ta? Ta có thể là con kiến trong mắt các ngươi, ta cũng có thể là vô thường đoạt mạng các ngươi, ta cũng có thể là bậc thang dưới chân các ngươi, ta chính là bầu trời trên đỉnh đầu các ngươi mà các ngươi không thể vượt qua. Ngông cuồng, xem ra anh không biết ba gia tộc liên thủ lại có thực lực như thế nào. Ba gia tộc chúng tôi liên thủ lại quả thực chỉ có ở Long Quốc chưa đến 3/10 thực lực, cũng là con kiến trong mắt anh. Nhưng anh đã từng nghe nói, đừng tự đánh giá quá cao bản thân, cố gắng lay chuyển những thứ to lớn bằng sức mạnh nhỏ bé chưa? Mỗi gia tộc chúng tôi đều đã cắm rễ ở Lục Nam hơn trăm năm, làm sao anh có thể dễ dàng hủy diệt được? Các ngươi cũng quá không biết tự lượng sức mình rồi. Vũ Mặc, trong vòng 3 phút, tài sản của ba gia tộc Chu Tề Kim phải đóng băng toàn bộ. 3 phút sau, chỉ dựa vào một người mà lại muốn trong 3 phút đóng băng nền tảng của ba gia tộc lớn chúng tôi sao? Thằng nhóc, anh đừng có mặt tự phụ nữa. Ngay cả khi thủ phú số 1 Thanh Châu làm chỗ dựa cho anh, chưa nói 3 ngày, ngay cả 3 tháng cũng không thể đóng băng hoàn toàn ba gia tộc chúng tôi. Trấn Nam Vương đại nhân, ngài thật sự muốn đối đầu với chúng tôi cũng không còn gì để nói. Thế nhưng chúng tôi chắc chắn sẽ không dễ dàng bị các người hủy diệt đâu. Hơn nữa, phía sau còn có mấy thế gia khác liên minh với nhau. Đúng vậy. Cái gì? Toàn bộ tài sản bị phong tỏa sao? Tề gia cũng bị phong tỏa rồi hả? Cái gì? Tài sản của Kim gia chúng ta cũng bị phong tỏa rồi sao? Vài thế gia Lục Nam nhỏ bé phong tỏa tài sản của các người thì có gì khó khăn đâu. Cô là ai? Vân Mộng Lam Tư Nặc. Cô ấy chính là đại tiểu thư Lam Tư Nặc của Vân Mộng Lam thị. Vân Mộng Lam thị này chính là thế gia số 1 Long Quốc đó. Chỉ cần tùy tiện búng tay một cái là có thể khống chế toàn bộ xu hướng kinh tế của Long Quốc. Bây giờ tôi đã sống lại trở về, mọi chuyện đã thay đổi. Những người đó chắc chắn sẽ tìm mọi cách để tiếp cận tôi. Các người sao lại đến đây? Anh nói gì vậy chứ? Khách sáo quá rồi đấy. Dù sao thì chúng ta cũng suýt nữa đã thành người một nhà rồi. Tôi không dám nhận đâu. Tôi không có 6 triệu tiền sinh lễ. Tôi cũng không xứng đáng làm con rể của bà đâu. Anh xem anh nói gì kìa. Anh có Vân Mộng Lam thị làm chỗ dựa. Chuyện lớn như vậy mà anh không nói, lại còn nói anh không có tiền. Thế này, chỉ cần 3 triệu tôi có thể gả con gái tôi cho anh. Đây cũng là ý của cô sao? Phải. Dù sao thì bây giờ anh có Vân Mộng Lam thị làm hậu thuẫn. Số tiền này đối với anh mà nói chắc là chuyện nhỏ thôi nhỉ. Vậy thì e rằng phải khiến các người thất vọng rồi. Tôi và Vân Mộng Lam thị hoàn toàn không có bất kỳ quan hệ nào. Vừa nãy ở buổi tiệc, tôi đã tận tai nghe thấy Lam đại tiểu thư đó nói phải lòng anh. Sao hai người có thể không có quan hệ gì được? Cô ấy phải lòng tôi là chuyện của cô ấy. Tôi đã bảo cô ấy đi rồi. Đi rồi sao? Tôi đã nói mà. Cô ta đã bỏ rơi anh rồi hả? Sao tôi lại ngốc thế này chứ? Người ta đường đường là tập đoàn Vân Mộng Lam thị, sao có thể để mắt đến cái tên vô dụng như anh chứ? Tôi sẽ không cưới con gái bà đâu. Không cưới cũng phải đưa tiền. Sao hả? Không đòi được thì chuyển sang cướp trắng trợn thế này sao? Đây là khách sạn Long Đô đấy. Các người còn dám gây rối ở đây sao? Anh đừng có giả vờ ở đây nữa. Anh có thân phận gì chứ? Nếu không phải vì chuyện của chị tôi, cái loại người không ra gì như anh có thể đến đây ăn cơm sao? Ai nói tôi phải trả tiền chứ? Thì ra anh đang ăn quỵt ở đây hả? Lâm Phàm, tôi còn tưởng anh thật sự có bản lĩnh gì chứ. Thì ra chỉ là một kẻ lừa đảo đến để ăn quỵt mà thôi. Vậy mà anh còn giả vờ thanh cao trước mặt tôi ở bữa tiệc. Thằng nhóc, dám đến đây ăn quỵt sao? Đúng là gan to thật đấy. Hoặc là anh cũng có thể chuyển tiền trực tiếp cho con trai tôi. Chúng tôi cũng có thể coi như không có chuyện gì xảy ra cả. Anh cố tình nạp mạng phải không? Quản lý, có một người đang ăn quỵt ở đây. Mau bắt hắn ta lại cho tôi. Cái gì? Anh ấy là khách VIP của chúng tôi mà. VIP gì chứ? Hắn ta chỉ là một kẻ làm thuê nghèo mà thôi. Chỗ các người là khách sạn Long Đô tốt nhất Thanh Châu. Cái loại người như hắn ta
làm sao xứng đáng đến đây ăn cơm chứ? Kẻ làm thuê nghèo mặt sao? Đúng vậy. Tôi có thể làm chứng. Hồi đó hắn ta cưới tôi, 1 triệu tệ tiền sính lễ, đều là gom góp từ khắp nơi. Loại người như vậy chắc chắn là lẻn vào đây. Mau đuổi cái thằng nhóc nghèo mặt này ra ngoài cho tôi. Tên nào không có mắt dám cho loại người này vào đây chứ? Cái đồ ăn bám nhà người khác như anh còn không mau cút ra ngoài đi. Nếu không đừng trách tôi không khách sáo đấy. Quản lý, nói nhiều với loại người này làm gì chứ? Mau tìm người bắt hắn ta lại đi. Cô xem kìa, hắn ta vậy mà còn dám cười. Mau đuổi hắn ta ra ngoài đi. Nếu không, uy tín của khách sạn Long Đô các người sẽ bị một kẻ làm thuê nghèo mặt phá hoại mất đấy. Anh lẻn vào đây ăn bám mà còn dám kiêu ngạo như vậy hả? Người đâu? Bắt cái tên ăn quỵt này lại cho tôi. Anh tưởng anh tùy tiện rút ra một cái thẻ là được sao? Đây là khách sạn Long Đô, khách sạn tốt nhất toàn Thanh Châu đấy. Chỉ với anh đi làm công 10 năm, kiếm được chút tiền nát đó còn không mua nổi một món ăn ở đây đâu. Không đúng, đây là thẻ VIP 7 sao tối cao của khách sạn chúng tôi. Sao có thể như vậy được chứ? Quản lý, cô có nhầm lẫn gì không? Đúng vậy, cô nhầm rồi chứ gì. Hơn nữa, tôi nghe nói khách sạn Long Đô này thẻ VIP là người tôn quý nhất. Chưa từng nghe nói có loại thẻ VIP 7 sao tối cao cả. Đương nhiên rồi, tấm thẻ này là do khách sạn chúng tôi đặc biệt chế tạo dành cho tập đoàn Vân Mộng Lam Thị. Cả Long Quốc chỉ có một tấm. Vân Mộng Lam Thị sao? Vậy mà anh còn nói anh với làm tiểu thư đó không có quan hệ gì. Người ta cứ nhất quyết muốn đưa cho tôi nào có lý do gì để không nhận chứ? Tôi có thể đi được chưa? Đương nhiên là được, không phải chứ. Anh ta chính là dựa vào Vân Mộng Lam Thị mà ăn bám. Cô cứ thế mà để anh ta đi sao? Khách sạn chúng tôi làm sao dám quản chuyện riêng của Lam tiểu thư. Chỉ cần anh ấy có tấm thẻ đó thì chính là vị khách tôn quý nhất của khách sạn chúng tôi. Nếu anh còn tiếp tục như vậy, đừng trách tôi không khách sáo. Mẹ, làm sao đây? Đi thôi. Anh đứng lại cho tôi. Tô tiểu thư còn có gì muốn chỉ giáo? Anh cứ khăng khăng nói anh không có quan hệ gì với Lam tiểu thư. Tôi cứ tưởng anh thanh cao đến mức nào. Hóa ra cũng chỉ là nói một đằng làm một nẻo, chỉ là ăn bám mà thôi. Cô gọi tôi lại chỉ để nói với tôi những lời này sao? Tôi chỉ muốn nói cho anh biết, số tài sản anh có được nhất thời bây giờ hoàn toàn không đáng là gì. Những thứ này đều không thuộc về anh. Bây giờ anh càng đắc ý, sau này sẽ ngã càng thảm. Vậy thì không cần Tô tiểu thư phải bận tâm. Bây giờ tôi đã bay cao vạn dặm, người khác chỉ có thể ngẩng đầu nhìn lên tôi mà thôi. Tôi khinh một kẻ chỉ biết dựa vào ăn bám mà có được tài sản, còn dám ở đây nói năng ngông cuồng. Ban đầu nếu không phải con gái tôi đã cứu anh có thể có được ngày hôm nay sao? Ân tình của Tô gia tôi đương nhiên sẽ không quên, nhưng Tô gia các người, sự lừa dối và sỉ nhục dành cho tôi cũng không hề ít đi. Công và tội bù trừ cho nhau. Vì vậy hôm nay tôi sẽ không truy cứu các người. Tôi hy vọng các người đừng tự chặn đường mình. Không phải chứ? Sao vậy? Tôi nghe ý của anh là còn muốn tìm Lam đại tiểu thư để trả thù tôi sao? Nếu đúng là như vậy thì tôi càng khinh thường cái tên vô dụng ăn bám như anh bóp ngạt các người. Hoàn toàn không cần Lam gia. Hơn nữa, tôi và họ cũng không có bất kỳ quan hệ nào. Không có quan hệ sao? Không có quan hệ thì tấm thẻ trong tay anh là sao? Dùng đồ của Vân Mộng Lam Thị, nhưng miệng lại không chịu thừa nhận. Một kẻ vô năng như anh lại còn cứng miệng, đúng là đồ nhu nhược. Chúng tôi lúc trước không coi trọng anh chính là vì lý do này. Các người là cái thá gì chứ? Cũng xứng đáng khinh thường Lâm tiên sinh sao? Vừa mới đá chị tôi xong, bây giờ lại tìm một cô gái xinh đẹp khác. Được đấy, cô gái xinh đẹp này, cái người này, anh ta chính là một kẻ ăn bám. Sớm tránh xa anh ta ra. Vẫn là một kẻ vô dụng, dựa dẫm vào phụ nữ để leo lên. Tôi thấy cô trông cũng khá xinh đẹp đấy chứ. Con trai tôi ưu tú hơn nhiều. Hay là cô thử cân nhắc nó xem sao? Người đẹp, cô nhìn tôi đây này, từ đầu đến chân tôi đều hơn hẳn anh ta. Hay là cô đi theo tôi đi. Các người là cái thá gì chứ? Cũng xứng đáng nói lời dơ bẩn trước mặt tôi sao? Cái con tiện nhân nhà cô dám đánh tôi sao? Đồ khốn. Cô có biết tôi cũng là người có máu mặt ở Thanh Châu không? Cô có tin tôi lấy ra cô không? Tất cả các người câm miệng hết đi. Tô Y Tuyết, nó đánh mẹ con mà con lại mắng mẹ. Con nói chuyện với mẹ kiểu gì đấy hả? Mẹ làm sao nuốt trôi cục tức này được? Đúng vậy đó chị. Em không hiểu chị đang nhát gan cái gì nữa. Này, bây giờ anh ta tìm một người ngoài đánh mẹ chúng ta và cả em nữa. Chị cứ thế mà nhịn được sao? Cô ấy đang cứu các người đấy. Anh nói linh tinh cái gì đấy hả? Cầm miệng. Lâm tiên sinh, ngài có cần tôi giúp xử lý không? Xử lý cái gì chứ? Xử lý chúng tôi sao? Cô là cái thá gì mà xử lý chúng tôi? Mẹ đừng nói nữa. Cô ấy chính là đại tiểu thư Vân Mộng Lam Thị. Con nói cái gì? Vân
Đại tiểu thư Vân Mộng Lam thị sao? Chị không đùa đấy chứ? Cô ấy chính là Lam đại tiểu thư sao? Không phải chị nói cô ấy đã thằng nhóc này rồi sao? Tôi vừa mới gặp cô ấy ở buổi tiệc xong. Làm sao tôi có thể nhầm được? Không phải các người nói muốn xử lý tôi sao? Tôi còn đang chuẩn bị xem các người xử lý thế nào đây. Lam đại tiểu thư, con trai tôi nó không biết điều, mong cô rộng lượng bỏ qua. Đừng chấp nhặt với nó. Không phải thế, vừa nãy hắn ta không phải còn nói muốn tôi đi theo hắn ta sao? Lam đại tiểu thư, tôi đối với cô chỉ có sự kính trọng cao cả nhất, làm gì dám có ý nghĩ không phải phép nào chứ. Lâm Phàm, tôi thấy những gì tôi vừa nói không sai chút nào. Anh chính là một kẻ nhu nhược dựa dẫm vào phụ nữ để được chống lưng. Hôm nay nếu không phải Lam đại tiểu thư chống lưng cho anh, làm sao anh có thể nói chuyện với tôi như thế này được? Tô tiểu thư, xin hãy chú ý lời nói của cô. Con cầm miệng đi. Tô Y Tuyết, cô cứ luôn miệng nói tôi dựa dẫm vào phụ nữ để được chống lưng. Chẳng lẽ cô không phải dựa vào tiền tài để leo lên sao? Tôi nói cho cô biết, chúng ta bây giờ đã không còn quan hệ gì nữa. Tôi hy vọng sau này cô đừng quấy rầy tôi nữa. Sau này anh sẽ có lúc phải khóc đấy. Lam đại tiểu thư, vậy chúng tôi còn có việc nên xin phép đi trước. Đám người này chuyên định bợ kẻ mạnh, chèn ép kẻ yếu, sớm muộn gì cũng sẽ ngã sấp mặt thôi. Sao cô lại đến đây? Không phải tôi vẫn chưa nhận được sự ưu ái của anh sao? Làm sao có thể sớm như vậy mà đã về Vân Mộng được chứ? Anh Lâm Phàm. Trung Linh, sao em lại ở đây? Mộ tiểu thư nói anh ở đây. Gì, có chuyện gì sao? Không phải, ca phẫu thuật của mẹ em rất thành công. Chỉ là gì? Người trong gia tộc em đã tìm thấy em. Chẳng phải em nói từ nhỏ gia đình xảy ra biến cố, mẹ em đưa em chạy trốn ra ngoài sao? Bọn họ đến tìm em rồi sao? Cô là người của Thanh Hà Trung thị sao? Thanh Hà Trung thị hả? Cô nói là cùng với Vân Mộng Lam thị của các người, là gia tộc cổ xưa của Long Quốc. Thanh Hà Trung thị sao? Mặc dù đều là gia tộc lâu đời, nhưng Thanh Hà Trung thị đã sớm suy tàn. Làm sao có thể so sánh với chúng tôi Vân Mộng Lam thị được chứ? Không sao, dù sao đi nữa, bây giờ em đã là thiên kim của một đại gia tộc rồi, sau này sẽ không cần phải chịu khổ chịu bắt nạt nữa. Sao vậy? Bọn họ muốn em trở về, nhưng em hơi sợ. Anh Lâm Phàm, anh có thể đi cùng em không? Thanh Hà Trung thị tuy đã suy tàn, nhưng vẫn còn có giá trị. Dù tệ đến mấy cũng là gia tộc cổ xưa, có thể tìm được một số manh mối. Được, anh sẽ đi cùng em. Anh Lâm Phàm, anh thật tốt. Cô gái Lâm Phàm là người tôi đã chọn. Cô không có sự đồng ý của tôi mà đã muốn cướp anh ấy đi. Lam tiểu thư, tấm lòng của cô khiến tôi rất cảm động, nhưng mà chúng ta thật sự không có duyên. Không sao, tôi thích anh, không liên quan đến anh. Lam đại tiểu thư này quả thật có chút thú vị. Tùy cô vậy, tôi xin phép. Khoan đã, anh đi thăm gia đình của cô gái này mà đi tay không, có vẻ không thích hợp lắm nhỉ? Đây là món quà dành cho anh, cứ coi như là mượn hoa dâng Phật vậy. Nếu tôi không nhầm thì mối quan hệ hiện tại của hai người hẳn là tình địch nhỉ? Lam tiểu thư, cô lại sẵn lòng tặng món quà này cho Trung Linh, làm quà ra mắt gia đình cô ấy sao? Người đàn ông tôi thích, dù ở đâu cũng phải hơn người một bậc, ngay cả khi là đối thủ cạnh tranh cũng không thể kém hơn người khác. Được thôi, vậy thì xin cảm ơn thiện ý của Lam tiểu thư. Trung Linh, nào, mau ngồi xuống. Chào ông nội. Em Trung Linh đúng không? Chị là con gái độc nhất của trưởng tử Trung gia, cũng là chị họ của em, Trung Tình. Em lưu lạc bên ngoài nhiều năm, chị cũng khá lo lắng. Vị này là ai? Chào cô, tôi là... Thôi bỏ đi, không quan trọng. Em Trung Linh, ở bên ngoài nhiều năm, quen biết ai cũng là chuyện bình thường, đúng không ông nội? Ban đầu gia đình chúng ta gặp biến cố, cha cháu qua đời, khiến cháu và mẹ cháu lưu lạc bên ngoài nhiều năm. Giờ đây cuối cùng cũng tìm được cháu về rồi. Cũng coi như ông trời yêu ái Trung gia chúng ta. Đúng vậy, em Trung Linh, em vừa mới về, có thể không biết nền tảng của Trung gia chúng ta. Sau này hãy học thêm quy củ,
thì sẽ biết không phải ai cũng có thể mang đến đây. Trung gia được thành lập 300 năm trước, đã mất 20 năm để trở thành chủ nhân của Thanh Hà. 3 thế hệ cùng lúc đã tạo ra một gia tộc mạnh ngang với Vân Mộng Lam Thị và Kỳ Sơn Triệu Thị. Có vẻ như anh rất hiểu về nền tảng và lịch sử của Trung gia chúng ta. Thế nhưng 50 năm trước lại xảy ra biến cố. Sức mạnh của Trung gia đã giảm sút đáng kể. 18 năm trước lại gặp phải tai ương. Từ đó, Trung gia từ một gia tộc hàng đầu đã sa sút trở thành một gia tộc hạng 2. Hỗn xược, anh có thân phận gì mà cũng dám nói về Trung gia chúng tôi? Thôi được rồi, được rồi. Chàng trai trẻ, cậu tên là gì? Nhanh lên đi. Thật ngại quá, chúng tôi đến muộn rồi. Các người là ai? Trung Linh, con xem con kìa. Khó khăn lắm mới tìm được về nhà mình, sao lại không gọi cả chúng ta đến chứ? Trung Linh, dù sao chúng ta cũng có hôn ước mà. Hôm nay mẹ anh đặc biệt đến thăm ông nội đấy. Cậu là vị hôn phu của Trung Linh sao? Không phải đâu ông nội. Trung Linh, con xem con nói gì kìa. Trước đó đúng là con trai mẹ Thế Hào có chút xích mích nhỏ với con, nhưng mẹ đã dạy dỗ nó rồi. Con đừng giận nữa nhé. Trung Linh, thế này là cháu sai rồi. Cháu đã có vị hôn phu thì nên đưa cậu ấy đến gặp ông nội chứ. Sao cháu lại để thông ra tự mình chạy đến đây chứ? Em Trung Linh vừa dẫn về một người đàn ông, giờ lại thêm một người nữa. Hai người này, không biết ai mới là vị hôn phu của em ấy đây. Đúng đó, Trung Linh. Vậy, vị này là ai vậy? Trung Linh chỉ có một vị hôn phu, là con trai tôi thôi. Cô ấy có thể dẫn ai đến chứ? Trùng hợp quá. Lâm Phàm, sao anh lại ở đây? Sao, hai người quen nhau hả? Ông nội, chính là thằng nhóc này. Vốn dĩ phải cưới chị cháu, kết quả vào ngày cưới hắn ta đã bỏ trốn luôn, lại còn dụ dỗ Trung Linh bỏ trốn nữa, khiến chị cháu ở Thanh Châu mất hết thể diện. Trung Linh, có phải như vậy không? Ông nội, không phải như vậy. Ông nội, thực ra mọi chuyện là thế này. Thôi được rồi, có gì thì ngồi xuống mà nói. Gia quy Trung gia chúng ta rất nghiêm khắc. Em mà bắt cá hai tay, chuyện này mà truyền ra ngoài thì sẽ làm ô danh gia tộc đấy. Không phải như vậy, là mẹ cháu bị bệnh cần tiền, cháu mới. Anh đã nói rồi, tiền vài ngày nữa anh sẽ đưa cho em. Nhưng em vì tiền mà đi theo thằng nhóc này, em dám nói không phải sao? Trung Linh, có thật là như vậy không? Ông biết mẹ cháu bị bệnh, rất cần tiền, nhưng mà cháu cũng không thể vì thế mà trái với đạo đức chứ. Em Trung Linh, em mới về được mấy ngày đã gây ra rắc rối lớn như vậy. Chuyện này nếu em không xử lý ổn thỏa thì danh tiếng của Trung gia chúng ta vừa mới được cải thiện sẽ sụp đổ vì em đấy. Em có biết sẽ có hậu quả gì không? Cháu không thích Tô Thế Hào. Cháu với anh ta đồng ý ở bên nhau cũng là vì tiền. Hơn nữa, số tiền này cũng là tiền sính lễ anh Lâm Phàm đưa cho chị anh ấy. Vậy tiền sính lễ đã đưa cho Tô gia chúng tôi thì là của Tô gia chúng tôi rồi. Tô gia chúng tôi muốn tiêu thế nào cũng là lẽ đương nhiên. Ngược lại, thằng nhóc này trước đây cứ bám giết con gái tôi, kết quả vào ngày cưới lại dám mang theo tiền sính lễ và con dâu tương lai của tôi bỏ trốn. Bây giờ lại còn có mặt mũi ngồi ở đây. Tiền của tôi muốn cho ai thì cho. Đừng có nói như vậy. Tiền của anh, đó đều là tiền anh ăn bám mà có được. Chuyện này là sao? Ông nội, ông không biết đâu. Thằng nhóc này cả ngày nó chỉ ăn không ngồi rồi, toàn dựa vào phụ nữ để ăn bám. Trung Linh, sao cháu có thể tìm một người như thế chứ? Ông nội, anh Lâm Phàm không phải người như vậy đâu. Ai nói không phải chứ? Hôm đó chúng tôi tận mắt chứng kiến ở khách sạn Long Đô, nó với phú bà kia ân cần lắm đó. Đúng vậy, hắn chỉ là một thằng làm thuê nghèo mạt, ngay cả 1 triệu tiền sính lễ cũng là gom góp khắp nơi mới có được. Nếu không phải làm trai bao cho phú bà kia, làm gì có cơ hội vào khách sạn cao cấp như vậy chứ? Cô không phải là tôi, làm sao cô biết tôi không có tư cách
Hôm đó ở yến tiệc trấn Nam Vương, anh nói thế nào? Lâm Phàm, anh dám làm không dám nhận sao? Tùy các người nghĩ thế nào thì nghĩ. Anh... Em Trung Linh, sao em có thể kết bạn với loại người này chứ? Em muốn chọc ông nội tức điên lên sao? Mau xin lỗi ông nội đi. Ông nội, anh Lâm Phàm không phải người như vậy đâu. Mọi chuyện không phải như họ nói đâu. Ông nội, em Trung Linh vừa về chưa được bao lâu, gia giáo không nghiêm khắc lắm. Ông cứ tha thứ cho em ấy đi. Sau này chúng ta sẽ dạy dỗ thêm. Thôi được rồi, chuyện này dừng ở đây thôi. Em Trung Linh, vừa nãy em không phải nói em thiếu tiền sao? Em vừa về chưa được bao lâu, chị cũng chưa chuẩn bị quà cho em. Thế này đi, cái này của chị là kim cương Nam Phi, trị giá 10 triệu. Em là đại tiểu thư của Trung gia chúng ta, tầm nhìn phải mở rộng ra. Không thể vì mấy cái tiểu xảo của một số người mà bị lừa gạt được. Tầm nhìn của Thanh Hà Trung thị cũng chỉ đến thế mà thôi. Loại người như anh dám hạ thấp Thanh Hà Trung thị. Người ta tùy tiện lấy ra một món trang sức đã trị giá 10 triệu rồi. Anh lấy gì mà so với người ta? Tôi vừa hay cũng chuẩn bị một chút lễ mọn. Loại nghèo nàn như anh có thể chuẩn bị được quà gì tốt chứ? Hay lắm, Lâm Phàm dám lấy một cái ổ khóa cũ dì xét tặng cho ông nội tôi. Anh ta đang sỉ nhục Trung gia chúng tôi sao? Lâm Phàm, anh lấy một cái ổ khóa cũ dì xét tặng cho gia chủ Trung gia. Chẳng phải anh cố ý nói người ta già nuôi lũ khụ sao? Đúng là gan lớn thật đó. Ông nội, cháu sẽ giúp ông đuổi cái thằng phế vật vô lễ này ra ngoài ngay, đừng mà. Em gái, đến bây giờ rồi, sao em vẫn còn mê mệt banh vực hắn ta chứ? Hắn ta mang một cái khóa cũ nát tặng cho ông nội. Hắn ta đang sỉ nhục Trung gia chúng ta đấy. Em nghĩ anh Lâm Phàm, anh ấy có suy nghĩ riêng của mình. Có thể có lý do gì chứ? Chẳng qua là nghèo, không mua nổi món quà nào quý giá, nên tùy tiện tìm một thứ gì đó để đối phó mà thôi. Này, thái độ của anh là sao thế? Anh không lẽ muốn nói cái khóa cũ nát này là bảo vật vô giá chứ? Cho dù nó có chút niên đại thì trong mắt Trung gia chúng tôi, đây cũng chỉ là một thứ rác rưởi không đáng giá. Lão gia, ông đã từng nghe nói đến Vân Mê Vụ Tỏa chưa? Cái gì? Vân Mê Vụ Tỏa sao? Vân Mê Vụ Tỏa gì chứ? Anh đừng có ở đây lừa gạt Trung lão gia nữa. Ông nội tôi đã lăn lộn lâu năm, một tay đưa Trung gia đang trên bờ vực sụp đổ trở lại đúng quỹ đạo. Anh đừng hòng dùng thứ gì linh tinh lộn xộn để lừa gạt qua mặt. Tôi đương nhiên biết Trung lão gia khi Trung gia gặp nguy nan đã xoay chuyển tình thế, cứu vãn cơ nghiệp đang lung lay. Vì vậy tôi đặc biệt mang bảo vật này đến. Tôi tin rằng lão gia không phải là người có cái nhìn phàm tục, tự nhiên sẽ nhận ra được sự huyền diệu bên trong. Cái này, Vân Mê Vụ Tỏa này, nó được lấy từ Hắc Kim Triều Trạch, nguy hiểm nhất Long Quốc. Điểm nóng chảy cực cao, phải rất khó khăn mới tôi luyện thành khóa, cực kỳ cứng rắn. Hơn nữa, nó là từ thời cổ Long Quốc, là khóa cổng quốc gia. Cái này, nếu cái này là thật thì đó đúng là một bảo vật vô giá. Vậy thì càng không thể nào. Thứ bảo vật vô giá như thế này, làm sao hắn ta có được? Lâm Phàm, anh không những tùy tiện tặng quà cho ông nội, mà còn tặng đồ giả. Rốt cuộc anh có ý đồ gì? Em gái, không phải chị nói em đâu, nhưng sao em có thể đưa loại người này đến bữa tiệc chứ? Thật là làm Trung gia chúng ta mất mặt. Nếu em thật sự không nỡ, chị sẽ làm người xấu để chị xử lý hắn ta cho gọn. Chị, món quà này là... Thôi được rồi, em xem chị em kia đối xử với em tốt biết bao. Em nhất định phải ngoan ngoãn, nghe lời chị em, tuyệt đối không được phụ lòng tấm lòng chân thành của chị em. Người đâu? Khoan đã. Vân Mê Vụ Tỏa này cứng cáp, cầm trong lòng bàn tay, hơi lạnh không hề giảm bớt. Nhìn vết rỉ sét theo năm tháng này, quả nhiên là Vân Mê Vụ Tỏa. Lão gia, quả nhiên ngài có cái nhìn tinh tường.
Trung gia có ngài trấn giữ, thảo nào lại có thể quật khởi trở lại. Làm sao có thể chứ? Một bảo vật vô giá như vậy, sao anh lại có được? Ông nội, ông không nhận nhầm chứ? Này, khi ta còn trẻ, từng may mắn được thấy ở Long Vương cung. Cái này tuyệt đối không thể giả được. Vậy thì càng không thể nào. Vật này đã là của Long Vương, sao lại có thể nằm trong tay hắn? Chẳng lẽ nói là anh trộm từ Long Vương cung ra? Lâm Phàm, anh thật to gan. Trộm quốc bảo của Long Quốc, đó là tội tử hình, không phải vậy. Vân mê vụ tỏa này được Long Vương đời trước ban tặng như vật ban thưởng, cho nên đã không còn ở nhân gian. Nếu nói như vậy, cái này thật sự là vân mê vụ tỏa của Long Vương cung. Nhưng mà vân mê vụ tỏa này, người được ban tặng là Vân Mộng Lam Thị. Hùng mạnh đến mức nắm giữ nửa Giang Sơn tài sản. Cái này sao có thể lại lưu lạc đến nhân gian chứ? Chàng trai trẻ, cái này cậu phải giải thích cho ta nghe một chút. Cái này chính là do Vân Mộng Lam Thị, tiểu thư Lam Tư Nặc tặng cho tôi. Nói bậy. Vân Mộng Lam Thị cao quý đến nhường nào? Hiện giờ đã nắm nửa Giang Sơn tài sản của Long Quốc. Họ sao lại có thể đem bảo vật vô giá này tặng cho loại người như anh? Cũng có thể. Tôi chính là một sự tồn tại mà ngay cả Vân Mộng Lam Thị, gia tộc nắm giữ nửa Giang Sơn tài sản, cũng không thể nào với tới được. Anh có thân phận gì mà chúng tôi lại không biết? Nếu anh thật sự cao không thể với tới, sao có thể sống dựa vào phụ nữ chứ? Cái đó là do Lam tiểu thư tặng cho anh Lâm Phàm. Tôi tận mắt nhìn thấy. Thật sao? Là cháu tận mắt thấy Lam Tư Nặc của Lam Thị ban tặng cho nó sao? Lão gia, ngài chỉ biết một mà không biết hai. Người phụ nữ giàu có mà chúng tôi vẫn luôn nói hôm nay Lâm Phàm bám víu vào chính là Lam đại tiểu thư của Vân Mộng Lam Thị. Không ngờ anh cũng có chút bản lĩnh đấy, lại còn có thể câu dẫn được đại tiểu thư của Vân Mộng Lam Thị. Người trong sạch tự khắc trong sạch. Nếu cô không tin, cô có thể tự mình đi hỏi Lam Tư Nặc. Cô việc gì phải tranh cãi với tôi ở đây? Cho dù có thể chứng minh anh quen biết Lam đại tiểu thư thì sao chứ? Lam đại tiểu thư sao lại có thể đem loại bảo vật vô giá này tặng cho loại người như anh? Tôi biết rồi. Hóa ra anh đã dụng tâm cơ tiếp cận Lam đại tiểu thư, chính là để trộm cái bảo vật vô giá vân mê vụ tỏa này trong tay cô ta. Đừng ở đây che đậy nữa. Anh bây giờ chột dạ rồi chứ gì? Trung lão gia, Trung tiểu thư, tôi nghĩ hai vị nên lập tức bắt hắn ta lại và trả lại cho Vân Mộng Lam Thị. Đúng vậy, Lam Thị có lẽ vẫn chưa phát hiện ra ổ khóa của họ đã bị trộm. Vậy chúng ta bắt người này lại, cùng với ổ khóa đưa đến đó, để Lam Thị nợ chúng ta một ân tình. Với thực lực hiện tại của Lam Thị, nếu giúp đỡ chúng ta thêm một chút, Trung gia chúng ta có thể trong vài năm sẽ trở lại hàng ngũ đỉnh cao. Thanh Hà Trung thị vốn có cốt cách kiêu hãnh, sao có thể đi theo những con đường tà đạo này? Tôi thấy anh sợ rồi phải không? Nếu đưa anh về Lam Thị, Lam Thị nhất định sẽ đoạn xương anh thành tro, mới hạ được mối hận trong lòng họ. Nếu các người áp giải tôi đến Lam gia, e rằng cơn giận này sẽ chuyển sang các người đấy. Nói bậy bạ. Bữa tiệc lần này vốn dĩ đã mời đại diện của Lam Thị. Đợi đến khi họ đến, tình hình cụ thể thế nào tôi hỏi một tiếng là biết ngay. Lâm Phàm, tôi khuyên anh đó vẫn nên thành thật khai báo đi. Như vậy nói không chừng còn có thể được khoan hồng đấy. Đúng vậy, hôm nay chúng ta đã mời đại diện của Lam Thị đến dự tiệc. Chàng trai trẻ, cậu phải nghĩ cho kỹ vào nhé. Vậy thì đợi người của Lam Thị đến đi, các người tự nhiên sẽ biết. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đợi đến khi người của Lam Thị đến, tôi xem anh giải thích thế nào. Trung gia tìm lại được đại tiểu thư, thật đáng chúc mừng. Từ ngoài cửa đã nghe thấy tiếng ồn ào trong nhà, không biết đã bỏ lỡ chuyện tốt gì rồi. Đây chẳng phải là thư ký Lâm bên cạnh Lam tiểu thư sao? Hoan nghênh, hoan nghênh. Đại diện Lam Thị đến rồi.
Lâm Phàm, anh xong đời rồi. Lâm tiên sinh. Bái kiến Lâm tiên sinh. Cô, hai người quen biết sao? Lâm tiên sinh là người được Lam tiểu thư của chúng ta coi trọng, đương nhiên là quen biết. Họ nói rằng Vân Mê vụ tỏa này là do tôi trộm từ Lam thị. Có chuyện này sao? Vân Mê vụ tỏa là bảo vật chí tôn của Lam gia chúng tôi, là một món quà Lam tiểu thư đặc biệt chuẩn bị cho Lâm tiên sinh. Kẻ nào dám nói Lâm tiên sinh trộm? Rốt cuộc người này có thân phận gì, lại có thể khiến Lam tiểu thư tặng món bảo vật vô giá như vậy cho hắn? Thân phận của Lâm tiên sinh đương nhiên không phải Trung gia các người có tư cách để biết. Trung gia chúng tôi tuy không bằng cơ nghiệp của Lam gia các người, nhưng Trung gia chúng tôi được Long Vương ban ơn, đã đóng quân ở Long Quốc 300 năm rồi. Cô chỉ là một thư ký quèn. Dù cô có thể đại diện cho Lam tiểu thư, với thái độ như vậy của cô, Trung gia chúng tôi cũng sẽ không sợ cô. Cô đương nhiên không cần sợ tôi, nhưng vị Lâm tiên sinh này, tôi khuyên cô tốt nhất đừng nên chọc vào, bằng không cô có thể sẽ phải hối hận đấy. Hắn ta chỉ là một kẻ làm thuê nghèo mạt, tôi không tin hắn có thân phận gì. Được rồi, Trung Tình đừng nói nữa. Trung Linh khó khăn lắm mới về một lần. Nếu như Lâm tiên sinh không trộm Vân Mê vụ tỏa này, vậy chúng ta cứ yên tâm ăn cơm đi. Có gì mà phải cãi nhau chứ? Vâng, ông nội. Xin Trung lão gia thứ lỗi, tôi đến muộn rồi. Tiểu Triệu đang đợi cậu đấy. Tôi nghe nói đại tiểu thư Trung gia các người đã trở về, lại có hôn ước với tôi. Tôi đến để gặp mặt, đương nhiên phải chỉnh trang tử tế một chút. Cô chính là Trung Linh sao? Tôi là vị hôn phu của cô. Trung Linh là vị hôn thê của tôi. Thằng nhóc thối tha nhà anh, từ đâu ra mà dám tranh vợ với tôi? Anh muốn gây sự phải không? Anh sao? Trung Linh từ nhỏ đã có hôn ước với Triệu gia ở Kỳ Sơn. Tôi ngược lại muốn hỏi anh từ đâu đến? Cũng xứng tranh vợ với tôi sao? Triệu gia ở Kỳ Sơn sao? Cái gì mà Triệu gia ở Kỳ Sơn? Trung Linh là con dâu chưa cưới của nhà tôi, mặc kệ hắn từ đâu đến cũng không cướp đi được. Mẹ, đừng nói nữa. Triệu gia ở Kỳ Sơn không hề thua kém Thanh Hà Trung thị, là một môn phiệt hàng đầu, chúng ta không thể chọc vào được. Lão gia, xem ra có người có ý kiến về hôn sự của tôi và Trung gia rồi. Không dám. Nếu đã như vậy, vậy tôi sẽ tuyên bố ở đây. Hôm nay tôi đến đây chính là để thực hiện hôn sự với Trung gia. Nếu ai có ý kiến, cứ việc đưa ra. Tôi có ý kiến, có được không? Anh sao? Các người đều tranh giành muốn làm vị hôn phu của Trung Linh, vậy tôi cũng tham gia một chút. Triệu gia ở Kỳ Sơn tôi là một gia tộc lâu đời hơn 300 năm, càng là gia tộc đứng đầu dưới Vân Mộng Lam thị. Anh có tư cách gì mà so với tôi? Tôi có tư cách gì sao? Sính lễ của Trung Linh tôi đã đưa rồi, nên cô ấy đương nhiên phải gả cho tôi. Sính lễ còn 20 vạn. Anh làm sao mà so với Kỳ Sơn Triệu thị người ta được? 20 vạn sao? 20 vạn mà anh cũng dám gọi là sính lễ sao? Anh đây là đang sỉ nhục đại tiểu thư Trung gia sao? 20 vạn sính lễ thì sao chứ? Cho dù không đưa sính lễ, tôi cũng đồng ý. Trung Linh, sao em có thể nói như vậy chứ? Trước đây là trước đây, bây giờ là bây giờ. Nay đã khác xưa, em bây giờ là đại tiểu thư của Thanh Hà Trung thị đấy. Sao em có thể nói ra những lời tự hạ thấp mình như vậy chứ? Lâm Phàm, anh đừng tưởng rằng có người của Lam thị chống lưng cho anh mà anh đã ghê gớm lắm rồi. Anh bây giờ chỉ là oai phong nhất thời mà thôi. Đợi đến khi nào Lam đại tiểu thư chán ghét, một cước đá anh đi. Đến lúc đó, thứ chào đón anh mới chính là địa ngục. Lam đại tiểu thư sao? Cô ta dựa vào cái gì mà lại đối xử với một kẻ từ đầu đến chân không có nổi 100 tệ, vô dụng như vậy, lại kính trọng đến thế? Tôi đang ở đây mà, đương nhiên có thể chứng minh. Đó chẳng qua chỉ là nhất thời hứng thú mà thôi. Rèn sắt còn phải xem bản thân có cứng cáp không. Một kẻ làm công nghèo kiết xác như anh, không có đủ thực lực
Dựa vào cái gì mà đòi cưới Trung Linh nhà chúng tôi? Vẫn là lời của Trung tiểu thư có lý nhất. Thằng nhóc, mày có biết cái đồng hồ này của tao đáng giá bao nhiêu không? Một kẻ vô dụng như mày, làm công cả đời, e rằng ngay cả dây đồng hồ này mày cũng không mua nổi đâu nhỉ? Mày có tư cách gì mà tranh giành Trung Linh với tao? Hôn nhân không phải thứ có thể dùng tiền bạc để đong đếm. Triệu đại thiếu gia đừng giận. Trung Linh vừa mới về, chưa biết được nội tình của những thế gia như chúng ta. Thế này đi, để tôi đưa con bé đi thêm vài ngày nữa. Tư tưởng của con bé sẽ thay đổi lại thôi. Không sao, tôi có rất nhiều thời gian. Lâm Phàm, tôi khuyên anh đừng tự chuốc lấy nhục nữa. Triệu thiếu gia người ta mới là con cháu hào môn chân chính, không phải loại người bám víu quyền quý như anh có thể so sánh được. Nghe rõ chưa? Cái này chính là kẻ thức thời mới, là Trang Tuấn Kiệt. Các người đều rất tốt, sau này cứ đi theo tôi. Cảm ơn Triệu thiếu gia. Mau cảm ơn Triệu thiếu gia đi. Cảm ơn Triệu thiếu gia. Lâm Phàm, anh thấy chưa? Những người như chúng tôi làm việc đàng hoàng tử tế. Triệu thiếu gia tùy tiện ban thưởng một chút, chúng tôi đã có thể không cần lo cơm áo. Anh làm sao mà so được với người ta? Vậy cô có biết hắn dựa vào cái gì mà tranh giành với tôi không? Tao chính là thích tát vào mặt cái loại vô dụng, không biết điều như mày. Người đâu? Đặt đồ xuống. Cút đi. Thấy chưa? Chỉ có sính lễ như thế này mới xứng với đại tiểu thư Trung gia. Cái loại vô dụng làm công, dựa dẫm vào phú bà như mày, đời này đừng hòng so sánh với tao. Lấy mấy thứ tầm thường này ra để so sánh, thật đúng là thấp kém. Lâm Phàm, cho dù anh có làm công cả đời cũng không thể mua nổi những bảo vật quý hiếm này. Anh vậy mà còn dám ở đây nói khoác lác. Trung Linh, em xem Triệu đại thiếu gia đối xử với em tốt biết bao, thật có thành ý biết bao. Cho dù anh Lâm Phàm không có một xu, em cũng nguyện ý gả cho anh ấy. Trung lão gia, cái này chính là đại tiểu thư mà Trung gia các người bồi dưỡng ra sao? Trung Linh, ông nội cũng nguyện ý tôn trọng ý nguyện của cháu, nhưng ông cũng phải suy nghĩ cho tương lai của cháu chứ. Cháu đã chịu khổ bên ngoài 18 năm rồi, ông không muốn cháu phải chịu đựng thêm một chút tủi thân nào nữa. Trung tiểu thư, có những thứ ấy không thể chỉ dựa vào mấy lời ngon ngọt sáo rỗng mà có thể thỏa mãn được đâu. Đúng vậy, Trung Linh, em mà ở bên cạnh cái loại người không có một xu dính túi như hắn, chỉ có chịu khổ thôi. Chúng ta đều là vì tốt cho em mà. Trung tiểu thư, nếu cô khó đưa ra lựa chọn như vậy, vậy thì vai ác này cứ để tôi đảm nhận đi. Nếu anh dám động vào hắn, tôi đương nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Vân Mộng Lam thị các người thật sự càng ngày càng không có quy củ rồi. Tôi biết các người giàu có ngang ngửa một quốc gia, nhưng đó cũng là ân huệ của Long Vương. Dựa vào cái gì dám cản trở chuyện của hai nhà Trung, Triệu chúng tôi? Cho dù Long Vương đích thân ở đây cũng không thể nói xuôi được đâu nhỉ. Chuyện của chính tôi không cần Vân Mộng Lam thị ra mặt thay tôi. Hai nhà Trung, Triệu nhỏ bé tôi căn bản không để vào mắt. Kẻ vô tri không sợ hãi, anh e là không biết chọc giận hai nhà chúng tôi sẽ có hậu quả gì đâu nhỉ. Trong vòng 3 phút đem sính lễ tốt nhất đến Trung gia ở Thanh Hà cho ta. Cái gì? Anh muốn so với tôi giá trị sính lễ sao? Mỗi món đồ ở đây của tôi đều trị giá hàng chục triệu, anh lấy gì ra mà so với tôi chứ? Tôi vốn không muốn như vậy, nhưng hôm nay tôi sẽ chơi với anh một ván. Gia sản của anh chúng tôi đều rõ,
Anh ngay cả một món chân bảo bất kỳ cũng không mua nổi. Anh còn nói ra những lời như vậy. Chẳng lẽ cô quên những gia tộc ở Lục Nam kia đã biến mất như thế nào rồi sao? Hàng chục thế gia ở Lục Nam biến mất hoàn toàn chỉ sau một đêm. Chẳng lẽ là do cậu làm sao? Trung lão gia, lúc đó tôi cũng có mặt. Nếu không phải Lam đại tiểu thư đứng ra ủng hộ hắn có năng lực gì mà có thể tiêu diệt các thế gia Lục Nam chứ? Vậy thì cô làm sao biết không phải do tôi chỉ thị chứ? Nếu anh thật sự có năng lực như vậy, làm sao anh có thể đi làm thuê kiếm tiền chứ? Trải nghiệm nỗi khổ nhân gian mới biết được nỗi khổ nhân gian. Cô không hiểu cách tôi làm việc đâu. Đồ thần kinh. Trung Linh, em lại coi hắn như bảo bối. Theo tôi thấy thì mau vứt hắn ra ngoài đi. Tôi nguyện ý làm thay. Thằng nhóc, còn không mau cút ra ngoài. Tập đoàn Vạn Quốc đến Thanh Hà Trung thị dâng sính lễ, còn không mau nghênh đón. Tập đoàn Vạn Quốc hả? Chính là tập đoàn Vạn Quốc đứng đầu toàn cầu đó sao? Đúng thế, tôi phụng mệnh của người nắm quyền đến đây dâng sính lễ cho đại tiểu thư Thanh Hà Trung thị. Một đóa thiên sơn tuyết liên, một củ nhân sâm vạn năm, một chai lạc phỉ năm 1982, một tấm chi phiếu 5 tỷ. Đây đều là do người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sai người mang đến sao? Đứng đầu thiên hạ, Vạn Quốc triều bái đương nhiên sẽ không phải là giả. Nếu những thứ này đều là thật thì giá trị thị trường phải từ 1 tỷ trở lên. Quả nhiên là tập đoàn Vạn Quốc mới có thể ra tay hào phóng như vậy. Nhưng cháu gái Trung Linh của tôi vẫn luôn sống trong dân gian. Từ khi nào cùng người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc lại có mối giao thiệp sâu sắc như vậy chứ? Tôi chính là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Cái gì? Anh là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sao? Không thể nào, anh chỉ là một kẻ làm thuê nghèo khó. Làm sao có thể là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc chứ? Người có thể khiến mộ gia ở Thanh Châu của ta phải cúi đầu thần phục hẳn phải là thủ phú thế giới. Người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Các người thật sự nghĩ rằng đại tiểu thư của chúng tôi sẽ để mắt đến một người bình thường không có thân phận gì sao? Tôi đã nói từ lâu rồi, các người từ bỏ khối tài sản khổng lồ này. Cứ ngỡ tôi dựa vào phú bà mới đạt được vị trí như vậy. Nhưng giờ đây chân long dáng thế, các người lấy gì ra mà so với tôi? Vậy thì tôi muốn xem anh, một phú hào nhỏ bé, lấy gì để chống lại chiến lực của tôi, Ảnh Dạ. Người đâu? Hạ thần hướng Vấn Thiên bái kiến Ngự Cương đại nhân. Kẻ đã lấy mạng mẫu thân ta đã tìm thấy, sao còn chưa mau chóng bắt giữ? Trấn Nam Vương Hướng Vấn Thiên sao? Còn anh? Ngự Cương Chiến Thần. Anh là Ngự Cương Chiến Thần sao? Đó chẳng phải là người được mệnh danh chiến thần số 1 chân thần dáng thế sao? Hắn không phải mấy năm trước đã ẩn thế rồi sao? Ta quy ẩn là do bị phục kích mà bị thương, với lại mẫu thân ta qua đời. Nhưng mà hung thủ thật sự chính là ngươi. Tôi không biết, tôi thật sự không biết. Chuyện này không liên quan đến tôi, thật không ngờ Ngự Cương Chiến Thần bách chiến bách thắng, lại chuyển mình kinh doanh, lại còn có thể là người nắm quyền trong giới kinh doanh. Ai có thể ngờ được vua chiến trường, người đứng đầu giới kinh doanh lại là cùng một người. Đúng vậy, mẫu thân ngươi là ta lấy mạng. Mẫu thân ta và Ảnh Tông của các ngươi không oán không thù. Tại sao ngươi lại lấy mạng bà ấy? Vậy thì đương nhiên là có người muốn ngươi mất mạng. Không liên quan đến tôi không biết gì cả. Đến nước này ngươi còn không chịu thừa nhận. Ở đây, ngoài Lam gia, chướng ngại lớn nhất của ngươi chính là Ngự Cương Thần Điện. Chuyện này sao có thể không liên quan đến ngươi? Tôi thật sự không biết gì cả. Là hắn, Liên Khang Dương, đều là ngươi lừa ta. Đồ vô dụng nhát gan. Tiếp theo chính là giải quyết chuyện của chúng ta. To gan Liên Khang Dương, đừng hòng làm tổn thương chủ nhân của ta. Hướng Vấn Thiên, ngươi lui xuống. Thù của mẫu thân ta tự mình báo. Đã sớm muốn lĩnh giáo thực lực của Ngự Cương Chiến Thần,
hôm nay cuối cùng cũng được tọa nguyện. Hôm nay, người nhất định phải mất mạng. Cú đấm này là vì mẫu thân ta. Cú đấm này là vì Ngự Cương Chiến Thần. Cú đấm này là vì Long Quốc. Ta đường đường là tông chủ Ảnh Tông của Long Quốc, lại không đỡ nổi một chiêu của ngươi. Chiến Thần đại nhân, há là một phàm phu tục tử như ngươi có thể sánh bằng. Người đứng sau ngươi rốt cuộc là ai? Nói ra, ta có thể giữ cho ngươi toàn thây. Chuyện đã đến nước này, giữ cho ta toàn thây còn quan trọng sao? Ngươi muốn làm tổn thương căn cơ của ta, lại còn muốn hại mẫu thân ta. Chỉ với ngươi còn chưa đủ, phía sau ngươi nhất định còn có người mạnh hơn. Nói, rốt cuộc là ai? Hắn ta hình như bị trúng độc rồi. Ngươi nói gì? Đại nhân, hắn ta đã nói gì? Ta không nghe rõ hắn ta nói gì. Ta chỉ nghe rõ hắn ta nói những chuyện này vẫn chưa kết thúc. Thôi vậy, hung thủ sát hại mẫu thân ta đã bị trừng trị, đem hắn chôn cất. Vâng, Lâm Phàm, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Chúng tôi có thể đi được rồi chứ? Người trên đất, cô thật sự không quen biết sao? Lâm Chiến Thần đại nhân, con gái ta chỉ là một người bình thường, nó sao có thể quen biết cái tên độc ác này chứ? Đúng vậy, Chiến Thần đại nhân, ngài hãy tha thứ cho tôi đi. Tô Y Tuyết, trước đây cô đã cứu tôi, vì vậy tôi muốn báo ơn. Nhưng cô lại hết lần này đến lần khác sỉ nhục tôi. Lần này coi như huề nhau, sau này chúng ta đừng gặp nhau nữa. Được, cảm ơn Chiến Thần đại nhân. Đi thôi. Lâm Phàm, cảm ơn anh. Đi mau. Chuyện ngày hôm nay, xin Trung lão gia và Lam tiểu thư lượng thứ. Quả không hổ là người đàn ông ta để mắt tới, khiến ta đặc biệt đến xem một màn kịch hay. Không ngờ Trung Linh nhà ta ở ngoài nhiều năm như vậy, lại được Ngự Cương Chiến Thần yêu ái. Xem ra ta đã lo lắng quá nhiều rồi. Anh Lâm Phàm, Trung Linh, chúng ta đi thôi. Cẩn thận. Anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh không sao chứ? Ta lại quên mất sự tồn tại của ám ảnh. Lại là thập hương nhuyễn cân tán. Anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh tỉnh rồi. Đại nhân, ngài tỉnh rồi. Ai đã giúp tôi giải độc? Đương nhiên là tôi giúp anh giải rồi. Vân Mộng Lam thị chúng tôi có đủ loại kỳ chân dị thảo. Mặc dù anh trúng thập hương nhuyễn cân tán, nhưng dù anh là Ngự Cương Chiến Thần, cũng không dễ giải như vậy đâu. Đa tạ ơn cứu mạng của Lam tiểu thư. Nếu anh nhất định muốn cảm ơn, chi bằng lấy thân báo đáp đi. Lam tiểu thư nói đùa rồi. Tôi đã hứa cưới Trung Linh rồi, sẽ không hứa với người khác nữa. Tôi có một lý do mà anh không thể từ chối. Tôi chưa từng gặp qua. Chuyện gì mà khiến tôi không thể từ chối? Tôi biết anh vẫn luôn muốn tìm ra kẻ đứng sau Liên Khang Dương. Người đó địa vị tuyệt đối cao quý. Cho dù anh là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc, là thủ phú thế giới, nhưng kẻ hại anh nhất định có địa vị siêu phàm. Không sai. Vì vậy, bọn họ nhất định sẽ đề phòng tập đoàn Vạn Quốc. Vì vậy tôi đã tự ý thay anh, lấy danh nghĩa Lam gia, tổ chức một hội nghị thượng đỉnh trăm quốc gia trên toàn cầu. Đến lúc đó, tất cả các thế gia môn phiệt đều sẽ xuất hiện. Kẻ muốn hại anh nhất định cũng ở trong đó. Vậy tại sao cô lại muốn giúp tôi? Bởi vì anh là người đàn ông mà Lam Tư Nặc tôi để mắt tới, để anh nợ tôi một ân tình. Tôi nghĩ anh sẽ không từ chối tôi nữa chứ. Với thực lực của tôi tự điều tra chắc cũng không chậm hơn cô. Trước đây có thể là vậy, nhưng bây giờ anh đã lấy mạng Liên Khang Dương rồi. Nếu anh là người đứng sau, nói xem anh sẽ làm gì? Ẩn mình đi. Đúng vậy, chính là như vậy. Vì vậy tôi ra mặt là thích hợp nhất. Chỉ cần anh đồng ý cưới tôi. Anh Lâm Phàm,
Thật ra anh có thể cưới Lam tiểu thư mà. Em không sao. Không sao đâu. Anh đã cho người mang sính lễ đến nhà em rồi. Anh sẽ không thay đổi đâu. Nhưng anh Đường Đường là tổng giám đốc của tập đoàn Vạn Quốc, lại còn là thủ phú thế giới, càng là ngự cương chiến thần lừng lẫy. Em không xứng với anh. Chỉ có Lam tiểu thư mới xứng với anh. Cô ấy có thể giúp anh báo thù. Chính anh cũng có thể báo thù cho mẹ anh. Nhưng những người đó chắc chắn sẽ đề phòng anh. Hội nghị thượng đỉnh lần này là một cơ hội tốt. Nếu không thì anh sẽ bỏ lỡ cơ hội này. Trung Linh, anh Lâm Phàm, gặp được anh, em đã thấy rất may mắn rồi. Hơn nữa, bây giờ có Trung gia bảo vệ em sẽ không sao đâu. Anh Lâm Phàm, nếu anh muốn làm gì thì cứ làm đi. Em đều ủng hộ. Hướng Vấn Thiên, đã đến lúc để Vân Đỉnh Cung giáng lâm nhân gian rồi. Ý của đại nhân là muốn cung nghênh chủ nhân của Vân Đỉnh Cung trở về. Hội nghị lần này chính là tang lễ của kẻ đã hại mẹ ta. Hướng Vấn Thiên, ngươi đi nói với Lam Tư Nặc, hội nghị lần này ta sẽ tham gia. Vâng. Nghe nói hội nghị lần này, ngay cả Vân Đỉnh Cung cũng bị kinh động. Nếu như kẻ có thể một tay thúc đẩy sự tồn tại của nền kinh tế toàn quốc mà có thể để mắt đến chúng ta, thì nền kinh tế toàn cầu chẳng phải sẽ nằm trong tay chúng ta sao? Đúng. Lam tiểu thư, đã lâu không gặp. Không ngờ anh cũng đến. Bây giờ tôi là người đứng đầu về giao thương của nước Nam Dương, đại diện cho toàn bộ 13 nước Nam Dương. Tại sao tôi lại không thể đến? Chẳng qua là lúc trước kẻ đã cầu xin Vân Mộng Lam thị chúng tôi giúp đỡ chẳng qua là một con chó săn mà thôi. Sao lại còn biến thân thành chủ nhân rồi? Đúng vậy, còn phải cảm ơn sự giúp đỡ hào phóng của Lam tiểu thư lúc trước. Nếu không thì làm sao có được vinh quang ngày hôm nay. Ngôi sao bé nhỏ sao có thể tranh sáng với trăng rằm. Lời đừng nói quá sớm. Lam tiểu thư, nghe nói nhân vật lớn của Vân Đỉnh Cung hôm nay sẽ đến. Đến lúc đó xem tôi một lần dẫm hết các người dưới chân. Hắn là ai? Hắn tên là Tư Đồ Kiệt, từng là một gia tộc nhỏ của một quốc gia ở Nam Dương. Sau khi bị bức hại, hắn đã đến Long Quốc tìm Lam gia chúng tôi giúp hắn chấn hưng lại. Nhưng hắn cũng thật biết phấn đấu. Chỉ trong vòng 5 năm, hắn đã ổn định được nền kinh tế của quốc gia đó. Còn dùng 3 năm để trở thành tổng hội trưởng thương hội của 13 nước Nam Dương. Xem ra người này cũng có chút thú vị. Chẳng qua là một tên vong ơn bội nghĩa mà thôi. Sao vậy? Chẳng lẽ hắn đắc tội Lam tiểu thư không ít sao? Lúc trước Lam thị chúng tôi vì giúp hắn chẳng qua là để khống chế thủ đoạn kinh tế Nam Dương mà thôi. Sau khi hắn trở thành hội trưởng thương hội, liền thoát khỏi sự khống chế của Lam thị chúng tôi, còn trộm đi. Không có gì, chẳng qua chỉ là một tên vong ơn bội nghĩa mà thôi. 13 nước Nam Dương bé nhỏ, cho dù có liên thủ lại cũng không thể sánh bằng Vân Mộng Lam thị mới đúng. Nhưng nhìn thái độ của hắn hôm nay, chắc hẳn là có chuẩn bị mà đến. Đoán mò thì có ích gì. Tôi cảm thấy hôm nay anh ta đến chắc chắn có mục đích gì đó. Chi bằng chúng ta đi xem thử là biết ngay. Được, đi thôi. Vị kia là Tư Đồ Kiệt, tổng hội trưởng thương hội, anh biết đấy. Còn vị kia là thủ lĩnh liên minh thương mại Biển Đen. Vị kia là thủ lĩnh liên minh Phan Mạt Tư. Còn vị kia là thủ lĩnh Gia Lạc Bỉ. Lam tiểu thư, quả là kiến thức uyên bác. Anh là thủ phú thế giới, sao lại không quen biết ai cả? Trong mắt tôi, họ đều là lũ kiến hôi. Tôi không cần quen biết họ. Đi thôi. Lam tiểu thư, cô lại đưa một kẻ không biết nhìn người như vậy vào đây, chẳng lẽ không sợ làm tổn hại đến uy nghiêm của Vân Mộng Lam thị sao? Lâm tiên sinh là người có thân phận cao quý, đừng đến lúc đó anh hối hận cũng không kịp. Cao quý sao? Nhìn hắn từ đầu đến chân thế này, cao quý chỗ nào? Ngay cả một chiếc đồng hồ tử tế cũng không có. Giả vờ cao quý thì ít nhất cũng phải ăn mặc cho giống một chút chứ. Cao quý là nhìn vào bản thân,
chứ không phải là vẻ bề ngoài vô dụng, được trang trí. Cái thằng nhóc thối tha này. Hôm nay chúng ta sẽ đón tiếp vị đại nhân huyền thoại của Vân Đỉnh Cung. Hắn là người thực sự có thể thao túng nền kinh tế toàn cầu trong lòng bàn tay. Loại người như anh ở đây chỉ làm ồ ế ngài ấy mà thôi. Lâm tiên sinh cao quý hơn nhiều so với loại tiểu nhân hèn hạ như anh. Lam tiểu thư, tôi biết cô thích thằng nhóc này, nhưng thật sự không cần thiết phải nâng hắn lên mà hạ thấp bản thân cô. Hôm nay, ngoài việc đón tiếp vị đại nhân huyền thoại này, chúng ta còn phải chọn ra một đại diện trong số các ông trùm thương mại toàn cầu để đàm phán với vị đại nhân đó. Chuyện này không cần anh nói, tôi đã đến đây, đương nhiên là có sự chuẩn bị. Được. Ý của Lam tiểu thư là cô cũng có hứng thú với vị trí đại diện này sao? Mặc dù các cô rất mạnh, nhưng đặt trên toàn cầu, các cô còn kém một chút. Hơn nữa, giữa chúng ta không chỉ đơn thuần là tranh chấp kinh tế. Vân Mộng Lam thị muốn làm lão đại của chúng tôi sao? Tôi đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần này, đương nhiên sẽ không tự ti, mà là có một nhân vật tuyệt vời. Chẳng lẽ trên thế giới này còn có tồn tại nào mạnh hơn về tài chính so với liên minh của mấy nhà chúng tôi sao? Các vị không phải là quên rồi chứ? Còn có người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Tài lực của tập đoàn Vạn Quốc chiếm 1/4 toàn cầu, thì riêng nó thôi đã có thể nghiền nhỏ chúng ta. Tất cả các thương hội có mặt ở đây làm sao có thể giành được vị trí hội trưởng này chứ? Nếu tôi nói người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc đúng là có ý này. Được. Lam tiểu thư, người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc nếu thật sự có ý này, anh ta hoàn toàn có thể tự mình có mặt hôm nay. Vậy hà cớ gì phải để Lam tiểu thư cô đến làm thay? Nếu anh ta thật sự có mặt ở đây. Lam tiểu thư, vậy xin hỏi, người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc đang ở đâu? Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Người mà cô nói không phải là cái tên nghèo hèn này chứ? Làm sao có thể? Tôi nói cái tên vô ơn như anh, tầm nhìn của anh cũng chỉ đến thế này thôi. Tôi đã nói từ lâu rồi, Lâm tiên sinh là người mà tất cả mọi người có mặt ở đây đều không thể với tới được. Nhưng tôi nghe nói tập đoàn Vạn Quốc đã tồn tại hàng chục năm. Người nắm quyền của họ không nên trẻ như vậy mới đúng. Đúng vậy, nếu không có huyết mạch chính thống kế thừa thì làm sao có thể đứng đầu các doanh nghiệp toàn cầu, đứng vững suốt hàng chục năm không đổ. Ngay cả tập đoàn Vạn Quốc cũng là chế độ thừa kế gia tộc. Nhưng cô nhìn xem cái tên nhóc này, từ đầu đến chân lôi thôi lách thách, đâu có chút nào giống người thừa kế. Lam tiểu thư, cô không phải là tùy tiện trên đường tìm một tên ăn mày đến giả mạo người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc đó chứ? Lam tiểu thư, cô không phải là muốn dùng cách này để nâng đỡ con rối này lên vị trí cao, để đạt được mục đích tự mình trở thành người đại diện của Vân Đỉnh Cung đó chứ? Cô còn cười chột dạ rồi phải không? Có phải bị tôi nói trúng tim đen rồi không? Thằng nhóc, bây giờ mày tốt nhất là nên thừa nhận sai lầm, nếu không thì tôi sẽ liên hệ tập đoàn Vạn Quốc. Nếu để họ biết được, nhất định sẽ đoạn xác anh thành vạn mảnh. Vậy thì anh cứ mau liên hệ đi. Còn chờ gì nữa? Thằng nhóc, anh là ngu thật hay giả ngu? Anh có biết điều này có nghĩa là gì không? Điều này có nghĩa là tập đoàn Vạn Quốc sẽ khiến anh biến mất khỏi thế giới này. Nếu khiến họ không vui, ngay cả người thân của anh cũng sẽ bị họ cho biến mất khỏi thế giới này. Trong giới kinh doanh, cô cứ truyền miệng với tôi như vậy đấy hả? Ai bảo anh cứ thích giữ vẻ bí ẩn? Vậy thì bên ngoài, đối với sự tồn tại của người bí ẩn, không phải là càng đồn càng trở nên hoang đường sao? Kính thưa quý vị, hôm nay tên này dám giả mạo người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc, chúng ta nhất định phải thay tập đoàn Vạn Quốc loại bỏ tên vô dụng không biết trời cao đất dày này, để tránh tập đoàn Vạn Quốc trách tội, khiến cho nguồn vốn của chúng ta cũng sẽ gặp biến động. Nói đúng lắm, mau bắt hắn ta lại. Tôi đã liên hệ tập đoàn Vạn Quốc xong rồi, các người mất mạng chắc rồi. Nghe thấy không, thằng nhóc, bây giờ nhận lỗi có thể còn có một con đường sống. Nếu không thì các ông trùm kinh doanh có mặt ở đây nhất định sẽ loại bỏ anh, cái tên vô dụng không biết trời cao đất dày này. Tôi chính là thần thật, vậy sao lại phải rơi vào kiểu trần chứ? Lam tiểu thư, cô chắc chắn Lam thị muốn chôn cùng tên nhóc mạo danh này sao? Nếu như tôi đã dám đưa anh ta đến đây, tự nhiên là không sợ các người điều tra. Sao rồi, Lôi Đông Đa tiên sinh, bên tập đoàn Vạn Quốc trả lời thế nào? Họ đã gửi thông tin đến rồi. Rất tốt, vậy thì hãy đưa thông tin của anh ta chiếu lên điện thoại của mọi người, để mọi người xem người mà anh ta đã đắc tội rốt cuộc là nhân vật lớn cỡ nào. Nhóc con, anh muốn mất mạng
Đừng trách tôi không thành toàn cho anh. Nhóc con, bây giờ anh có nhận lỗi cũng đã muộn rồi. Bây giờ các ông trùm kinh tế thương mại toàn cầu đều đã biết chuyện anh mạo danh người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Dù tập đoàn Vạn Quốc không ra tay, các vị có mặt ở đây cũng sẽ loại bỏ cái tên vô dụng không biết trời cao đất dày như anh. Tư Đồ Kiệt, anh có muốn xem điện thoại của mình trước không? Sao lại là anh ta? Lôi Đông Đa, ông sẽ không phải cũng bị mua chuộc rồi chứ? Tôi đã liên hệ với hội đồng quản trị của tập đoàn Vạn Quốc. Sao có thể sai được? Đúng là do tập đoàn Vạn Quốc, hội đồng quản trị gửi đến. Chúng ta ít nhiều đều có quan hệ làm ăn với tập đoàn Vạn Quốc. Sẽ không sai đâu. Vậy tên nhóc này thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sao? Sao anh còn dám bất kính với Lâm tiên sinh? Được, bây giờ tôi hỏi anh, Lâm tiên sinh bây giờ có đủ tư cách đại diện giới thương nhân toàn cầu liên hệ với đại nhân của Vân Đỉnh Cung không? Nếu Lâm tiên sinh thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc thì chúng tôi đương nhiên không có ý kiến. Chúng tôi cũng không có ý kiến. Vậy còn Tư Đồ tiên sinh thì sao? Làm tiểu thư, tôi thật sự không ngờ cô lại có thể lôi kéo được người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Nhưng nếu tôi lấy cái này ra, đây là thiên hạ lạnh. Tôi cứ nghĩ nó đã biến mất rồi. Vân Đỉnh Cung trong mấy chục năm qua từng có lời rằng người nắm giữ thiên hạ lạnh có thể đại diện cho Vân Đỉnh Cung thực thi quyền lực. Nếu là thật, chúng ta quả thật không có lý do gì để không cho Tư Đồ Kiệt làm đại diện. Tiểu Phàm, thiên hạ lạnh này có thể khuấy động kinh tế thế giới. Thật sự là quá nguy hiểm. Mẹ đã chia nó làm hai. Một nửa này giao cho con giữ. Vâng. Nửa khối ngọc này mẹ tôi lúc đó đã không tìm thấy. Sao lại ở chỗ anh? Tôi không biết anh đang nói gì. Thiên hạ lạnh này là do tôi tự mình nỗ lực tìm được. Khi mẹ tôi qua đời đã không tìm thấy nửa khối ngọc này, thì ra là do anh làm. Không ngờ đường đường là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc làm việc lại thiếu cẩn trọng đến thế. Một chậu nước bẩn như vậy lại đổ lên người tôi. Thiên hạ lạnh của tôi có lai lịch rõ ràng. Nếu anh còn tùy tiện vu khống tôi, đừng nói anh là người nắm quyền tập đoàn Vạn Quốc, tôi cũng sẽ truy cứu đến cùng. Cũng vô ích thôi, mọi người đều không công nhận anh, mà đã nóng lòng như vậy, tự xem mình là người đại diện của thương mại toàn cầu. Vân Đỉnh Ngôn từng có quy tắc, người nắm giữ thiên hạ lạnh kêu gọi giới thương mại toàn cầu, đương nhiên tôi chính là người đại diện đó. Vậy thì nói như vậy, tôi đây cũng có nửa mảnh thiên hạ lạnh. Theo lý mà nói, tôi nên có tư cách hơn anh, ngồi ở vị trí này. Anh, sao anh lại có? Nếu như anh nói đây là quy tắc của Vân Đỉnh Cung, vậy thì tôi đành phải miễn cưỡng tuân thủ một chút. Không thể nào. Thiên hạ lạnh đã biến mất mấy chục năm, tôi đã tiêu tốn rất nhiều nhân lực, làm rất nhiều việc mới có được nửa mảnh này. Nửa mảnh của anh không thể là thật. Đây vốn dĩ chính là di vật của mẹ tôi. Bà ấy đã chia nó làm hai, một nửa đã cho tôi, nhưng bà ấy lại gặp tai nạn bất ngờ qua đời. Nửa mảnh trên người bà ấy cũng không cánh mà bay, khẩu khí thật lớn. Nói như vậy, thiên hạ lạnh là đồ của tập đoàn Vạn Quốc sao? Tôi còn nói nó vốn dĩ chính là của tôi thì sao? Xem ra tôi phải cho anh thấy uy lực thật sự của thiên hạ lạnh. Hãy đóng băng toàn bộ quỹ của Liên minh Thương mại Nam Dương. Đóng băng tất cả sao? Nam Dương của chúng tôi có 13 quốc gia thành viên, hàng nghìn doanh nghiệp. Cho dù các người có giỏi đến mấy đi nữa, cũng không thể nào làm được. 3 phút, anh cứ đợi thêm 3 phút nữa. 3 phút đã hết. Lâm tiên sinh, tài khoản của tôi sao vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức bị đóng băng?
13 nước Nam Dương, tuy không lớn, nhưng dù sao cũng là một liên minh xuyên quốc gia, không thể bị đánh bại. Lâm tiên sinh, trò đùa này của anh dường như hơi quá rồi đấy. Cái gì? Liên minh thương mại Biển Đen, tài khoản bị đóng băng. Liên minh thương mại Gia Lạc Bỉ. Anh nói cái gì cơ? Liên minh thương mại Nam Dương bị đóng băng rồi. Cái gì? Liên minh thương mại Biển Đen bị đóng băng, liên minh thương mại Gia Lạc Bỉ cũng bị đóng băng sao? Sao tôi lại quên mất? Anh ấy đã đi hội nghị thượng đỉnh trăm quốc gia rồi. Trộm được chưa? Ở đây. Không ngờ, hắn ta, đường đường là thủ phú thế giới, lại dám để mạch máu kinh tế của mình cứ thế đặt ở nhà. Nền kinh tế toàn cầu mà hắn ta nắm giữ chính là dựa vào cái này, mật mã ngân hàng toàn cầu. Nếu không có nó, thì chỉ là một kẻ nhà giàu rỗng tuếch mà thôi. Ai? Con bé trung gia đó, mau đuổi theo nó cho tôi, bằng không kế hoạch của chúng ta sẽ đổ bể. Trung tiểu thư, cô đang làm gì ở đây vậy? Anh là thuộc hạ của Lâm Phàm, lại dám phản bội Lâm Phàm. Xem ra cô biết tất cả rồi. Vậy thì càng không thể để cô sống được. Liên minh thương mại Nam Dương, tình trạng kinh doanh bình thường. Nghe thấy chưa? Tình trạng kinh doanh của chúng tôi bình thường. Lâm tiên sinh, câu chuyện của anh rất cảm động. Đáng tiếc là nửa miếng thiên hạ lạnh trong tay anh là giả. Tôi có thể chứng minh thiên hạ lạnh trong tay Lâm tiên sinh là thật. Xem ra tôi thật sự là đã đánh giá thấp một số người rồi. Bây giờ xem ra chỉ có nửa miếng của tôi đây mới là thật. Vậy anh chứng minh thế nào nửa miếng của anh là thật? Thực ra chuyện này tôi đã biết từ lâu rồi. Tư Đồ tiên sinh mấy ngày trước đã xác minh cho tôi rồi. Tôi cũng vậy. Hóa ra anh đã chuẩn bị từ trước rồi. Mọi người đều thấy rồi chứ, sức mạnh mà hắn ta vừa thể hiện chẳng qua chỉ là phô trương thanh thế. Lâm tiên sinh, nếu anh vẫn không phục, tôi có thể lấy thiên hạ lạnh làm cờ hiệu, khiến tất cả các thương hội trên thế giới cô lập tập đoàn vạn quốc của các anh. Xin hãy cân nhắc kỹ lưỡng. Tôi vốn là người được tôn kính, cần gì phải thần phục. Xem ra Lâm tiên sinh thật sự là muốn bất chấp mọi thứ rồi. Lam tiểu thư, cô đã nghĩ kỹ xem sẽ đứng về phía nào chưa? Bây giờ liên minh thương mại toàn cầu đều đã đoàn kết lại một lòng. Nếu cô cố chấp thiên vị giúp đỡ hắn ta, vậy thì tôi cũng đành phải đưa Vân Mộng Lam thị cùng liệt vào danh sách cô lập. Lòng quốc đất rộng của nhiều. Mặc dù Vân Mộng Lam thị chống đỡ nửa Giang Sơn, nhưng thế lực phía sau đều đang rình rập. Các người muốn trăm năm kinh doanh vì một người ngông cuồng mà tan biến hết sao? Vân Mộng Lam thị là thế gia đứng đầu Long Quốc, hơn nữa trên thế giới đều có tiếng nói. Một gia tộc như vậy có thế lực ngang một liên minh thương hội, nếu vì thế mà sụp đổ trong chớp mắt, chẳng lẽ cô không cảm thấy tiếc sao? Lam tiểu thư, chúng ta chỉ là người xa lạ, tình cờ gặp gỡ, cô không cần vì tôi mà làm đến mức này. Anh còn không sợ, thì với tư cách là người ngưỡng mộ anh, tôi đương nhiên cũng không sợ. Xem ra Lam tiểu thư vẫn cố chấp không tỉnh ngộ. Thiên hạ lạnh trong tay. Tất cả thương hội trên thiên hạ hãy nghe lệnh. Kể từ hôm nay, tập đoàn Vân Mộng Lam thị và tập đoàn Vạn Quốc chấm dứt tất cả hợp tác với họ. Lam tiểu thư, cô thật sự không sợ Vân Mộng Lam thị sẽ bị tổn thất trong tay cô sao? Thấy anh Lâm Nguy không sợ hãi, chắc hẳn đã có kế sách từ lâu. Tôi lại cần gì phải lo lắng chứ? Điện thoại của tôi kết nối với hệ thống ngân hàng toàn cầu, nhưng vừa rồi đột nhiên bị ngắt kết nối. Tôi nghi ngờ có người đang giở trò sau lưng. Anh là người nắm quyền tập đoàn lớn nhất toàn cầu, tập đoàn Vạn Quốc. Cho dù họ có đối đầu với anh về kinh tế, anh vẫn còn thân phận ngự cương chiến thần mà. Cô muốn tôi chém hết những người có mặt ở đây sao? Đã đến lúc nào rồi mà anh còn có tâm trạng đùa giỡn? Chúng tôi giống như đang đùa giỡn sao? Có lẽ có một cách, có thể thử xem. Ý kiến của Lam tiểu thư tôi đương nhiên sẵn lòng nghe. Anh đưa thiên hạ lạnh trong tay anh cho tôi,
Đến lúc đó, lấy Vân Mộng Lam Thị làm chủ, tập đoàn Vạn Quốc làm phụ trợ. Tôi sẵn lòng xác nhận thiên hạ lệnh trong tay anh là thật. Tôi nghĩ các thế gia đại tộc của cả Long Quốc cũng sẽ nể mặt tôi. Đến lúc đó, họ cũng sẽ không muốn đối đầu với cả Long Quốc. Đây đúng là một cách hay. Nhưng mà cô sẽ bán đứng tôi sao? Sao tôi có thể chứ? Chỉ đùa thôi. Lâm tiên sinh muốn đưa nửa khối thiên hạ lệnh này cho Lam tiểu thư. Kính thưa các minh chủ thương hội, tôi biết các vị nghi ngờ nửa khối thiên hạ lệnh trong tay Lâm tiên sinh. Còn bây giờ thì tôi sẵn lòng lấy Long Quốc, Vân Mộng Lam Thị làm bảo đảm. Thiên hạ lệnh này là thật, khôi phục niềm tin của các vị vào Vân Mộng Lam Thị và tập đoàn Vạn Quốc. Kính thưa các vị, vừa nãy đã xác nhận Lâm tiên sinh nửa khối thiên hạ lệnh này là giả, hà tất phải thử lại chứ? Bao nhiêu năm qua, tôi tin vào sự chính trực của Vân Mộng Lam Thị và cách thức xử lý công việc. Mọi người đều thấy rõ. Tôi hy vọng mọi người có thể cho Vân Mộng Lam Thị một cơ hội. Vậy thì phải nói đến sự tin tưởng. Từ khi kinh doanh nhiều năm nay, uy tín của các vị cũng luôn rất tốt. Chúng tôi kinh doanh vốn dĩ rất coi trọng hòa khí sinh tài, huống hồ không có thù hận lớn đến vậy. Tôi tin rằng nếu cho thêm một cơ hội nữa sẽ không có gì khó khăn cả. Nhưng tôi cũng đồng thời sở hữu nửa khối thiên hạ lệnh. Dựa vào đâu mà phải nghe theo Lam Thị? Tư Đồ tiên sinh, mặc dù anh là tổng hội trưởng thương hội của 13 nước Nam Dương, nhưng Nam Dương hẻo lánh, sức mạnh kinh tế của 13 nước cộng lại cũng không bằng Vân Mộng Lam Thị. Huống hồ, mối quan hệ giữa anh và Vân Mộng Lam Thị chúng tôi đều biết rõ. So về uy tín, chúng tôi đương nhiên càng muốn tin tưởng Vân Mộng Lam Thị. Có vẻ khả thi. Vậy xin mời Lam tiểu thư cho chúng tôi xem qua một chút. Không thể đưa. Trung Linh, Lam Tư Nặc muốn lợi dụng đại hội lần này để đoạt lấy quyền kiểm soát kinh tế của anh trên toàn cầu. Anh Lâm Phàm, đây là thiết bị bảo mật thẻ nhớ của anh, dùng để kiểm soát mạch máu kinh tế và liên lạc với các ngân hàng trên toàn thế giới. Người của anh bị mua chuộc. Khi hắn ta trộm nó, vừa hay bị em bắt được. Cút. Trung tiểu thư, cô không sao chứ? Đưa tôi đến hội nghị thượng đỉnh. Lam Tư Nặc là kẻ đứng sau giật dây. Trung tiểu thư, bắt kẻ trộm phải có tang vật. Cô không thể chỉ dựa vào lời một phía của mình mà có thể gọi đó là bằng chứng đâu. Tôi tận mắt nhìn thấy thư ký của cô ra vào biệt thự của anh Lâm Phàm. Được, vậy xin hỏi thư ký của tôi đang ở đâu? Tôi đã chạy thoát rồi. Nhưng những gì em nói đều là thật mà. Trung tiểu thư, những lời cô nói không có bằng chứng. Tôi có thể coi cô là cố ý vu khống. Huống hồ, Thanh Hà Trung thị của các vị cũng không thể địch lại Vân Mộng Lam Thị của chúng tôi. Cô không thể chỉ dựa vào một lời nói mà khiến ông nội cô bao nhiêu năm nỗ lực đều đổ sông đổ biển chứ. Thôi được rồi, em đừng nói nữa. Tôi tin cô ấy. Lam tiểu thư cũng luôn cố gắng biện giải cho tôi. Tôi tin rằng tôi không nên nghi ngờ cô ấy. Vậy Lam tiểu thư cần phải xác minh thế nào? Thật ra rất đơn giản. Thiên hạ lệnh này vốn là một thể. Chỉ cần đưa nửa khối thiên hạ lệnh còn lại của Tư Đồ tiên sinh cho tôi, chúng ta ghép nó lại thành một là có thể nhìn ra nó là thật hay là giả. Vậy nếu kẻ làm giả đó thật sự có tài nghệ thân sâu, có thể làm cho vết nứt khớp hoàn toàn thì sao? Những người có mặt ở đây đều là tinh anh thương nghiệp, ai cũng biết khối thiên hạ lệnh thượng hạng này, Vân Ngọc và đường nét bên trong đều giống nhau. Chỉ cần hợp nhất hai thứ lại thành một, Vân Ngọc của chúng có thể khớp với nhau, thì có thể chứng minh nửa khối thiên hạ lệnh này trong tay Lâm tiên sinh là thật. Chuyện này thì xin mời Tư Đồ tiên sinh thử xem. Chẳng qua là kiểm chứng thật giả. Chuyện này anh hẳn nên đồng ý chứ. Mọi người xin hãy xem. Những người có mặt ở đây đều là nhân tài kinh doanh. Xin mời mọi người đến phân biệt thật giả. Vân Ngọc và màu sắc giống hệt nhau. Điều này hoàn toàn tự nhiên. Xem ra thì hẳn là thật. Vậy thì Tư Đồ tiên sinh, anh hãy đến nhận diện một chút. Cái nào là thật, cái nào là giả. Vậy thì giải thích thế nào? Vừa nãy Lâm tiên sinh không thể kiểm soát xu hướng kinh tế, đó là bởi vì có người đã cố gắng muốn đoạt lấy quyền kiểm soát thẻ nhớ tối cao của xu hướng kinh tế toàn cầu. Các người có phải là ngốc không? Thiên hạ lệnh vận hành thế nào tôi đã cho các người xem rồi. Thiên hạ lệnh có thể chia làm hai.
nhưng trên tất cả các ngân hàng thế giới chỉ có một thẻ nhớ. Tư Đồ Kiệt, anh còn muốn diễn đến bao giờ? Thưa quý vị, mấy tài liệu trong tay tôi đây đều là thành viên cốt cán dưới trướng của Tư Đồ Kiệt. Ghi chép tài chính của họ tôi đã điều tra rồi. Thứ hắn ta cho các người xem chẳng qua là mấy người liên kết lại làm trò lừa đảo nhỏ về dòng tiền. Anh lại dám lừa gạt chúng tôi. Tôi lại tin trò lừa này của các người. Nhưng thiên hạ lệnh này là thật, các người đều đã thấy rồi. Tư Đồ Kiệt, nửa khối thiên hạ lệnh trong tay anh vốn dĩ nên thuộc về mẫu thân của đại nhân chúng tôi, giờ lại ở trong tay anh. Điều này chẳng phải chứng minh anh chính là kẻ đã sát hại mẫu thân của đại nhân của chúng tôi sao? Không, không phải tôi. Kẻ sát nhân đã tìm thấy rồi, còn không mau bắt hắn ta lại cho tôi. Lam tiểu thư, sao cái này lại khác với điều cô nói với tôi? Bán đứng tôi sao? Anh nói linh tinh gì vậy? Vở kịch này đều là do cô diễn. Cô đã nói sau khi mọi chuyện thành công để tôi trở thành người chỉ đứng sau Lam thị. Rõ ràng là anh đã phản bội Lam gia chúng tôi trước. Bây giờ âm mưu không thể thành công được nữa rồi, anh lại muốn kéo tôi xuống. Lâm tiên sinh, ngài phải tin tôi. Ngay cả nửa khối thiên hạ lệnh kia cũng là Lâm tiểu thư đưa cho tôi. Vô lý. Tôi đối với Lâm tiên sinh vẫn luôn ngưỡng mộ vô cùng. Điều này hắn ta biết. Lâm tiên sinh, tình cảm của tôi dành cho anh vẫn luôn biết mà. Hắn ta chẳng qua là muốn kéo người khác cùng làm vật tế thân cho hắn ta mà thôi. Lấy mạng hắn ta để báo thù cho mẹ của anh. Này, đừng vội, kịch hay vẫn còn ở phía sau. Đưa người vào đây. Anh Lâm Phàm, giờ thì anh nên tin lời em nói là thật rồi chứ? Anh vẫn luôn tin em mà. Chẳng lẽ vừa nãy là anh luôn diễn kịch sao? Đại tiểu thư, tôi đã khai hết tất cả rồi. Cô nói bậy. Thật uổng công bao năm qua tôi đối xử tốt với cô như vậy, cô lại cấu kết với người khác để hãm hại tôi, phải không? Lâm Phàm, tôi thật sự không biết gì cả. Rõ ràng tôi vừa mới gặp anh mà. Tôi không có thời gian để chuẩn bị một âm mưu lớn như vậy chứ. Lam tiểu thư, cô đừng giả vờ nữa. Lâm tiên sinh là người nắm quyền cao nhất của tập đoàn Vạn Quốc và thân phận Ngự Cương Chiến Thần. Rõ ràng là cô luôn biết, là cô luôn lừa dối Lâm tiên sinh. Thì ra Lam tiểu thư đã sớm biết người nắm quyền cao nhất của tập đoàn Vạn Quốc và Ngự Cương Chiến Thần chính là Lâm tiên sinh. Vậy tại sao lại giả vờ không biết chứ? Nếu tôi không biết thân phận thật của anh thì làm sao có thể yêu ái anh đến vậy? Nhưng đây làm sao có thể trở thành bằng chứng tôi làm hại anh chứ? Ngược lại, hắn ta lại cầm nửa khối thiên hạ lệnh trong tay. Hắn ta mới là hung thủ thật sự đã lấy mạng mẹ anh. Mau đưa hắn ta xuống đi. Lam tiểu thư, cô đừng diễn nữa. Hôm nay cô bày ra cục diện này chẳng phải là vì cô đã có được nửa khối thiên hạ lệnh mới biết thiên hạ lệnh lợi hại nhất chính là cái thẻ nhớ liên kết với các ngân hàng toàn cầu này sao? Cô chỉ muốn nhân cơ hội hôm nay Vân Đỉnh Cung tái xuất toàn cầu để có được thiên hạ lệnh hoàn chỉnh, hòng nhận được sự yêu ái của Vân Đỉnh Cung, phải không? Lam Tư Nặc, sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi, còn gì muốn nói nữa không? Phải thì sao chứ? Dù sao thì bây giờ trong tay tôi đã có một khối thiên hạ lệnh hoàn chỉnh. Đợi đến khi vị nhân vật lớn của Vân Đỉnh Cung kia đến, tôi sẽ là người nắm quyền giới thương mại theo đúng nghĩa. Các người có thể làm gì được tôi chứ? Cô thật sự nghĩ một khối thiên hạ lệnh là có thể gây ra sóng gió sao? Lâm Phàm, anh đừng tưởng bản thân mình ghê gớm đến mức nào. Đứng đầu toàn cầu thì sao chứ? Chỉ cần tôi trở thành người được Vân Đỉnh Cung công nhận thì dù là anh cũng phải ngoan ngoãn cúi đầu thần phục tôi. Cô vì tư lợi mà hại mẹ tôi mất mạng. Hôm nay cô phải mất mạng. Tôi không cố ý mà.
Anh biết đấy, tôi thật sự thích anh. Cho nên nếu anh đồng ý, anh vẫn sẽ là thủ phú thế giới. Còn tôi sẽ trở thành người duy nhất ủng hộ anh. Cô đã hại mẹ của anh Lâm Phàm, còn muốn anh Lâm Phàm cưới cô sao? Con nha đầu thối tha này, câm miệng lại. Tôi vẫn luôn không biết, rõ ràng tình cảm của tôi dành cho Lâm Phàm sâu đậm như vậy, tại sao anh ấy lại không chịu đối xử chân thành với tôi? Tâm cơ sâu sắc, âm hiểm xảo quyệt. Ngay từ đầu, cô đã không nằm trong sự lựa chọn của tôi. Tùy các người muốn nói gì thì nói. Dù sao thì đợi đến khi nhân vật kia của Vân Đỉnh Cung đến, mọi chuyện sẽ đâu vào đấy. Vân Đỉnh Cung làm sao có thể coi trọng người như cô? Dù sao thì người nắm giữ thiên hạ lạnh chính là người đại diện của họ. Dù các người phản đối thế nào, đây đều là sự thật không thể lay chuyển. Vậy thì hãy để ta, chủ nhân của Vân Đỉnh Cung này, đến thay đổi quy tắc này. Ngươi nói gì? Ngươi không phải nói ngươi vẫn luôn chờ đợi đại nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Người đó đang đứng ngay trước mặt ngươi, sao ngươi lại không nhận ra? Sao có thể như vậy chứ? Ta đã từng nói rồi, ta là bầu trời trên đầu các ngươi, không thể vượt qua. Nếu ngươi không tin, ngươi hãy lấy điện thoại của mình ra ngay bây giờ. Ta tin rằng tin tức thời sự chắc hẳn đã được đưa tin rồi. Sao có thể chứ? Tin tức thời sự toàn cầu đã được công bố rồi. Vừa rồi, dưới trướng Vân Mộng Lam Thị, tất cả cổ phiếu và tài sản đều đã bốc hơi hết. Lam Thị đã phá sản rồi, không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể. Lâm Phàm, rốt cuộc ngươi đã làm thế nào? Sự kiểm soát kinh tế toàn cầu rõ ràng đã không còn trong tay ngươi nữa rồi. Lam Thị to lớn của ta, nửa giang sơn tài sản của Long Quốc, sao có thể trong chớp mắt hóa thành hư không? Người có thể làm được điều này, đương nhiên chỉ có Vân Đỉnh Cung. Ngọn núi đè nặng trên đầu các ngươi, bầu trời vĩnh viễn không thể vượt qua. Nói như vậy thì Tổng Giám đốc Lâm thật sự là chủ nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Thảo nào hắn có thể dễ dàng tạo ra tập đoàn Vạn Quốc và Ngự Cương Thần Điện. Điều này có gì khác gì chân thần chứ? Nếu như đã biết là chủ, tại sao còn không quỳ xuống tham kiến chủ nhân? Người vậy mà thật sự là chủ nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Ta có thể một câu nói cắt đứt kinh tế, hai câu nói thay đổi thế giới, trong vòng 3 câu nói ta có thể thay đổi màu sắc thế gian này. Đến đây, đem Lam Tư Nặc giam giữ cho ta. Dừng tay. Ta là gia chủ của Vân Mộng Lam Thị, đỉnh cao của Long Quốc. Bàn tay bẩn thỉu của các ngươi không xứng chạm vào ta. Hãy giữ thể diện cho Lam tiểu thư một chút. Lâm Phàm, ta chỉ muốn hỏi ngươi, rốt cuộc ngươi đã làm thế nào? Có lẽ là ý trời thôi. Thì ra ngay từ đầu ngươi đã diễn kịch với ta. Ta thật ngốc, quá ngây thơ rồi. Ta cứ nghĩ kế hoạch của mình hoàn hảo không tì vết. Lam Tư Nặc, Lam Thị của ngươi vốn đã là sự tồn tại tối cao của Long Quốc rồi. Tại sao còn muốn âm mưu bá chủ nền kinh tế toàn cầu? Đây chính là báo ứng của ngươi. Thế nhưng cho dù như vậy, các ngươi cũng không nên nghi ngờ ta. Cũng có thể là do người khác của Lam Thị làm mà. Ban đầu ta cũng đã nghĩ về vấn đề này, nhưng qua 2 việc, ta liền tin chắc chắn là ngươi. Sao có thể chứ? Ngươi còn nhớ thập hương nhuyễn cân tán không? Thật tình cờ, ta đã từng trúng độc này, cho nên ta rất hiểu độc tính của nó. Chỉ có người biết cách chế tạo nó mới có thể chế ra thuốc giải, mà ngươi lại dễ dàng giải được độc. Thập hương nhuyễn cân tán này, mỗi một liều có công thức chế tạo khác nhau, công thức giải độc tương ứng cũng không giống nhau. Người có thể giải độc này, nhất định với người chế độc này có sự liên quan rất lớn. Một thủ đoạn đơn giản như vậy, sao ta lại không nghĩ ra chứ? Quả nhiên vẫn là đại nhân anh minh. Đúng vậy. Cho nên ta đã xác định được hung thủ thực sự đứng sau chính là ngươi. Ta vì Lam Thị của chúng ta mà suy nghĩ, ta có lỗi sao? Ngươi chỉ vì tư lợi cá nhân của mình. Ngươi rõ ràng có lựa chọn tốt hơn, nhưng ngươi lại cố tình cấu kết với Ảnh Tông, đổ tội cho Kỳ Sơn Triệu Thị. Ngươi dám nói bản thân ngươi ngay cả một chút tư tâm cũng không có sao? Ngươi là một nha đầu từ thôn quê đến, ngươi câm miệng cho ta. Chúng ta vẫn luôn sống cuộc sống như thế nào? Ngươi có tư cách gì mà nói ta chưa từng trải qua cuộc sống của những gia đình giàu sang các người? Nhưng ta nói cho ngươi biết, ta từ nhỏ đã cùng mẹ bắt đầu đi làm thuê. Cuộc sống của ta
còn khó khăn hơn nhiều so với loại người vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng như các ngươi. Sao ta lại không nghĩ đến việc hại người? Ta nói cho ngươi biết, ngươi căn bản không xứng thích anh Lâm Phàm. Ngươi muốn nói gì thì nói, nhưng ta nói cho ngươi biết, tình cảm của ta dành cho Lâm Phàm mãi mãi còn chân thành hơn những gì ngươi nghĩ. Ngươi vĩnh viễn không thể sánh bằng. Trước đây ta đã từng làm chuyện gì tổn thương hắn sao? Ta cũng vẫn luôn không hiểu rõ. Ta và ngươi chưa từng gặp mặt, vì sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Có lẽ ngươi đã không còn nhớ nữa rồi. Khi chúng ta còn rất nhỏ. Thôi bỏ đi. Loại người cao cao tại thượng như ngươi, làm sao mà nhớ được. Đến đây, đưa cô ta đi đi. Hôm nay ta tùy bại rồi, nhưng ta quyết định, ta muốn mất mạng cùng các ngươi. Ngươi thả Trung Linh ra. Tất cả đừng qua đây. Xung quanh hội trường này ta đã bố trí đầy thuốc nổ. Kẻ nào trong các ngươi dám tiến lên một bước, ta sẽ lập tức mất mạng cùng cô ta. Cái người phụ nữ điên này, ngươi vậy mà đã sớm có chuẩn bị. Thả tiểu thư Trung Linh ra. Ngươi không phải muốn giữ ta lại sao? Vậy đi, ta ở lại. Còn những người không liên quan thì đi trước đi. Nhưng đại nhân, cô ta không làm ta bị thương được, yên tâm đi. Đại nhân cẩn thận. Vâng. Rốt cuộc cô là vì cái gì vậy? Tôi chỉ muốn hỏi anh một câu. Rốt cuộc anh có từng rung động vì tôi không? Không. Xem ra anh thật sự thích cô ta. Phải, nhưng điều này thì liên quan gì đến cô ấy? Cô thả cô ấy ra. Đau lòng rồi sao? Tôi chính là Ngự Cương Chiến Thần. Trước khi cô nhấn thiết bị kích nổ, tôi có thể lấy cổ cô xuống. Vậy anh cứ thử xem. Anh Lâm Phàm, anh đừng bận tâm đến em. Anh mau đi đi, mau đi, im miệng. Tôi chưa bao giờ lấy mạng phụ nữ. Cô đừng ép tôi. Lâm Phàm, anh là một người chưa bao giờ chút cảm xúc lên người khác. Không ngờ hôm nay anh vì cô gái này mà lại tức giận với tôi. Vậy tôi càng không thể thả cô ta đi được. Như vậy anh có thể hận tôi cả đời. Cô là đồ điên. Tôi nói cho cô biết, cho dù tôi có mất mạng, anh Lâm Phàm cũng sẽ chỉ nhớ đến tôi. Cái con danh yếu đuối vô dụng. Bây giờ mồm mép cũng ghê gớm đấy nhỉ. Cô nói cho tôi biết, cô có tư cách gì mà tranh giành Lâm Phàm với tôi? Trong yến tiệc của Trấn Nam Vương, chính tôi đã ra mặt giúp hắn giải quyết mọi chuyện. Trong yến tiệc của Trung gia, chính tôi đã ra mặt giúp hắn hóa giải nguy hiểm do Triệu Nguyệt Mạt mang đến. Kể cả thứ tặng ông nội cô, Vân Mê Vụ Tỏa, cũng là do tôi tặng. Cô dựa vào cái gì mà tranh giành hắn với tôi? Cho dù không giúp được anh Lâm Phàm, tôi cũng tuyệt đối sẽ không quấy rầy anh ấy. Nếu tôi biết được tâm ý của anh ấy, nếu anh ấy thích cô, tôi tuyệt đối sẽ tránh xa. Vậy cô đi đi. Tại sao cô lại quay lại? Anh Lâm Phàm, anh đừng bận tâm đến em nữa, mau ra tay đi, làm tư nặc. Tôi cho cô cơ hội cuối cùng. Sinh tử chỉ trong khoảnh khắc. Cô tự mình lựa chọn. Là tôi cho anh cơ hội cuối cùng. Anh chọn tôi hay chọn cô ấy? Đời này tôi sẽ không bao giờ chọn cô. Được. Quả không hổ danh là Ngự Cương Chiến Thần vô địch thiên hạ. Có thể mất mạng trong tay anh. Thật tốt. Cô cố ý đúng không? Có phải như vậy thì anh sẽ không bao giờ quên tôi. Cô vì tư lợi cá nhân mà cấu kết với Ảnh Tông, sát hại mẹ tôi. Loại người như cô không xứng đáng tồn tại trong ký ức của tôi. Em quỳ làm gì đấy? Em đã phạm lỗi. Bố bắt em quỳ 3 tiếng đồng hồ. Gia quy của Vân Mộng Lam gia thật tàn khốc. Anh là ai? Sao em chưa từng gặp anh? Anh tên là Lâm Phàm, là con trai của Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Quốc. Anh và mẹ đến đây để đàm phán hợp tác với các người. Chính là Tập đoàn Vạn Quốc đứng đầu thế giới đó sao? Phải đấy, cho nên làm ra các người giáo dục tàn khốc như vậy thì có ích gì? Cuối cùng cũng không bằng Tập đoàn Vạn Quốc của chúng tôi. Anh đừng đắc ý, sớm muộn gì cũng có một ngày Vân Mộng Lam thị chúng em nhất định sẽ vượt qua anh. Được, anh chờ đấy. Nhưng nếu em không làm được thì em hãy gả cho anh. Nói được làm được.
Đây coi như tín vật. Nói được làm được. Nói được làm được. Phải rồi, em tên là gì? Em tên Lam Hy. Anh Lâm Phàm, có chuyện gì vậy? Không sao, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Chúng ta đi thôi. Tư Nặc. Hóa ra người quên lời hứa, chỉ có mình tôi. Thôi bỏ đi. Làm ra các người cũng không phải là kẻ làm điều ác. Lần này tôi sẽ tha cho cô. Mẹ, đây là Trung Linh, là một cô gái tốt. Chúng con sắp kết hôn rồi. Vì vậy con đưa cô ấy đến gặp mẹ. Mẹ cứ yên tâm đi. Sau này con sẽ ở bên cạnh anh Lâm Phàm. Thủ của người con đã báo rồi. Nếu người dưới suối vàng có linh thiêng, con tin người nhất định sẽ an lòng. Thiên hạ lệnh này là do người làm ra. Bây giờ con xin trả lại nó cho người. Còn Vân Đỉnh Cung, từ nay con sẽ đóng cửa không xuất thế nữa. Những phiền nhiễu của thế gian này không nên do một gia tộc quyết định. Đại nhân, ngài thật sự muốn rời đi sao? Những gì cần làm, ta đã làm rồi. Vốn dĩ ta muốn trở về cuộc sống bình thường, nhưng không ngờ lại kết giao với người phi thường. Mà Trung Linh, cô ấy cũng không thích cuộc sống thế tục này. Vì vậy, ta quyết định, ta muốn cùng cô ấy trở về cuộc sống bình thường.